thân và cô giáo hiền như yêu quê hương, cắp sách đến trường trong muôn vàng yêu thương. Trường em với bao bạn thân và cô giáo hiền như yêu quê hương, cắp sách tới trường trong muôn vàn yêu thương. Nào bàn nào ghế, nào sách nào vở, nào mực nào bút, nào phấn nào bảng, cả tiếng chim vui trên cành cây cao, cả lá cờ sao trong nắng thu vàng. Yêu sao yêu thế trường của chúng em, yêu sao yêu thế trường của chúng em. Đường đến trường vui lắm, đồng lúa chín thơm bông. Đường đến trường yêu lắm, chiếc cầu tre mẹ thức dậy mỗi sớm, gửi đi những yêu thương. Đường gần đường xa, vui tiếng bạn bè. Đường đến trường vui lắm, có tiếng suối reo vang. Đường đến trường yêu lắm, những hàng cây cùng thức dậy mỗi sớm, cùng gọi nhau đi học. Đường đến trường vui lắm, nụ cười xinh. Không sao đâu lên, vui bước chân tới trường, và bài học đầu tiên biết yêu quê hương. Không sao đâu lên, nhưng ước mơ đến trường, thắp sáng những nụ cười Việt Nam. Không sao đâu lên, vui bước chân tới trường, và bài học đầu tiên biết yêu quê hương. Không sao đâu lên, nhưng ước mơ đến trường, thắp sáng những nụ cười Việt Nam. Đường đến trường vui lắm, đồng lúa chín thơm bông. Đường đến trường yêu lắm, chiếc cầu tre. Mẹ thức dậy mỗi sớm, gửi đi những yêu thương. Đường gần đường xa, vui tiếng bạn bè. Đường đến trường vui lắm, có tiếng suối reo vang. Đường đến trường yêu lắm, những Xin chào tất cả các bạn khán giả của Face-OFF. Các bạn có khỏe không ạ? Ngày hôm nay thì là buổi tối chủ nhật rồi. Chúng ta đã vừa bắt đầu chương trình khung giờ học quen thuộc của Now It's Time to Study IELTS với những giai điệu rất quen thuộc. Cứ mỗi một lần đến mùa đi học thì mình lại cảm thấy bồi hồi. Không phải là bởi vì đã trải qua quá nhiều mùa đi học rồi mình mới thấy như vậy đâu. Cái việc mà chúng ta quay trở lại cùng với trường học là một ẩn dụ rất đẹp cho việc chúng ta chuẩn bị sẵn sàng hành trang cùng với bè bạn. Và chỉ có chúng ta chính là người lái cái xe đó để có thể bước về phía trước mà thôi. Ngày xưa hồi mình đi học thì thích đi học lắm. Lý do là tại vì được gặp lại bạn. Mà hồi đó ở trong lớp mình làm trùm á, cho nên là gặp lại bạn mình có cảm giác rất là vui. Không biết là mọi người thì chuẩn bị cho một năm học mới như thế nào. Mấy năm rồi quay trở lại Việt Nam làm việc ở tại VTV7 thì cứ mỗi một lần vào mùa khai trường là lại là một lần mà mình có cái cảm giác rất là bồi hồi. Bởi vì bây giờ thì ở trong một cái cương vị khác là một người làm sản xuất truyền hình, nhưng mà đồng thời cũng là một người làm giáo dục, educator, thì cái trách nhiệm cũng lớn hơn. Tụi mình biết là tụi mình sẽ phải cạnh tranh các bạn, làm sao để có được sự chú ý của các bạn trong một thế giới đa vũ trụ hạ tầng.
Các bạn có thể lựa chọn giữa TikTok nè, Facebook nè, YouTube nè, đi chơi với bạn bè, tán gẫu với bạn bè trên Messenger, trên Snapchat, rất là nhiều thứ. Và mình rất là biết ơn khi các bạn đã lựa chọn IELTS Face-Off làm nơi để các bạn có thể tiếp tục hành trình học tập của mình. Và đó cũng là một trong những cái nhiệm vụ rất là lớn để cho làm sao để một năm học mới bắt đầu các bạn sẽ có rất là nhiều lựa chọn, rất là nhiều những cái bộn bề bận rộn. Chiều ngày hôm nay mới vô nó lướt một vòng thấy các bạn ở trong group chat cũng im ắng hẳn, bởi vì ngày mai mọi người cũng đã quay trở lại trường học và bắt đầu một cái guồng hối hả với rất là nhiều những áp lực, rồi presentation, rồi deadline, rồi cả những cái mối quan hệ lung tung nữa. Cho nên là chúc cho các bạn sẽ có một năm học mới với thật là vững vàng ý chí. Mình luôn luôn nói từ khi mà bắt đầu có đây khoảng 1 tháng, ý chí là một thứ rất là quan trọng, và các bạn đã có ý chí để có thể đi đến tận ngày hôm nay của lớp học của chúng ta, và cái ý chí đó chắc chắn sẽ được đền bù rất là xứng đáng trong tương lai gần, đúng không ạ? Và mình tin rằng những cái giá trị mà IELTS Face-Off mang lại không chỉ là tiếng Anh, không chỉ là sự tự tin về ngoại ngữ, mà còn giúp cho các bạn được trang bị thêm nhiều những cái thứ mới mẻ và hay ho khác. Một năm học mới đã bắt đầu rồi, các bạn đã chuẩn bị được những gì rồi nào? Và chúng ta sẽ cùng dành những cái lời chúc tốt đẹp nhất dành cho những bạn khán giả vô cùng là đáng yêu của IELTS Face-Off. Xin chào Chill with Coconut, xin chào bạn Tuyền Vũ, xin chào Nguyễn Trung Hiếu, xin chào Trịnh Quang Trường, Giang Nguyễn, Triệu Thị Thu Thụy, Hoàng Diệu Thúy. Admin học trường gì vậy ạ? Nhiều admin quá không biết là hỏi ai. Các em đã bắt đầu năm học mới của mình như thế nào rồi? Có thể chia sẻ với anh cũng như là tất cả các bạn xa gần cảm xúc xem là cái chuyến đầu năm đến trường thì có gì hay ho thú vị không? Có thể chia sẻ cùng với mọi người được không nào? Dùng giày kiên cường đê anh. Rồi bây giờ thì anh cũng không biết là phải chúc cái gì đó để cho các bạn có hứng thú nhất ở trong đầu năm học mới. Thôi thì anh tin là mỗi bạn sẽ có một cái cách riêng để điều chỉnh cho mình, đúng không? Nhiều khi mình than chỗ này than chỗ kia một chút xíu cũng là một cách để mình xả stress. Và nhiều khi phải có một tí bão dông thì cuộc sống nó mới thú vị. Anh chúc cho các bạn sẽ có được nhiều những cái cảm hứng học tập mỗi ngày, bởi vì cảm hứng nó cực kỳ quan trọng. Khi mà các em thức dậy mà các em nghĩ đến một nhân vật nào đó hoặc là cái tình huống gì đó làm cho mình vui thì cả ngày của em sẽ thú vị lắm. Đó là lời chúc từ anh. Còn cũng có một người khác cũng sẽ dành lời chúc cho các em professional hơn, đó là Thảo Tâm. Hi, this is Thảo Tâm, along with the crew of IFO, and we'd like to all welcome you to a new academic year. So, I'm guessing your academic year so far has been wild, and I wonder if you had enough time to rest, enough time to recharge after all that's happened this year. But either way, a new year is coming, unfortunately or fortunately, and we hope you guys will have the best academic year possible this time round. Hope you have smooth sailing in your studies, hope you have enough time to recharge your batteries every day, and hope you have a lot of fun in school. Welcome to the new year. Vừa rồi đó là lời chúc của Thảo Tâm. Và còn các bạn ở đây thì cũng đã chia sẻ là thả vía đi thi IELTS đi anh. Anh nghe đồn là có bạn Leo 2 tuần nữa thi IELTS nè. Các bạn cũng đang rất là... Mặt anh bữa nay sao đỏ ha? Chắc là do ánh sáng thôi. Không sao đâu em. Đỏ là một dấu hiệu tốt. Khi nào mà trắng bệch thì mới là đáng sợ. Buổi tối ngày hôm nay thì như thường lệ chúng ta cũng sẽ có một line up với rất là nhiều những cái video thú vị như là mọi người đang nhìn thấy ở đây. Đó, chúng ta sẽ có một tập full, và tập này sẽ về chủ đề The Global Village, tức là khi mà chúng ta nhìn thấy thế giới giống như là một ngôi làng lớn, thì mỗi công dân làm thế nào để có thể trang bị được những kỹ năng của mình để có thể sống, giao tiếp, trao đổi và trở thành những người đáng được chú ý trong cái ngôi làng đó. Thì cái tập này của IELTS Face-Off chúng ta sẽ cùng gặp với lại một nhân vật rất là thú vị đến từ Singapore. Và ngoài ra thì chúng ta còn có cuộc nói chuyện với lại Phoenix Hồ, chúng ta còn có Followers, chúng ta còn có cả Musketeer cùng với Musketeer Bảo Vân nữa. Buổi tối ngày hôm nay cũng sẽ là rất nhiều những câu chuyện truyền cảm hứng, bởi vì chủ đề của chúng ta sẽ là Back to School. Mà khi đã Back to School rồi thì chắc chắn là các bạn cũng sẽ chuẩn bị cho mình rất là nhiều những tâm thế. Ví dụ như là tụi mình sẽ chia sẻ với các bạn về việc chọn ngành, chọn nghề, hướng nghiệp.
rồi cả các câu chuyện Nam Châu nữa. Bởi vì là đối với bản thân mình tin là the more of the world you see, the richer you become. Bạn nhìn thấy thế giới càng rộng lớn bao nhiêu thì bạn càng trở nên giàu có. Và bây giờ thì chắc chắn rồi, sẽ là rất là nhiều những cái hứng khởi của cái ngày đầu của năm học mới, cho nên chúng ta sẽ cùng đến với video đầu tiên của chương trình. Nào các bạn sẽ cùng với chương trình để đến với một bài học của IELTS Master. Và IELTS Master ngày hôm nay sẽ là IELTS Master về listening, để xem các bạn sẽ master cái skill này như thế nào nha. Chúng ta sẽ luôn luôn bắt đầu khung giờ đầu tiên bằng những cái bài giảng học thuật. Nào bây giờ các bạn đã chuẩn bị sẵn sàng những thứ quen thuộc chưa? Đầu tiên là kiểm tra bài cũ. Góc kiểm tra bài cũ, một từ mới nào, mà kiểm tra bài cũ nào các bạn ơi. Bài học ngày hôm qua là gì? Comment ngay nhá. Wow. Cả lớp sẵn sàng, giấy, bút, học. Bữa nay kỳ diệu quá. Bữa nay thực sự kỳ diệu. Các bạn đã xin vía đẹp trai, giấy bút học. Ok. Bây giờ để mình hiển thị lên nha. Em có report rồi hả? Vậy là việc Hưng kết quả cũng sát với mong đợi. Hưng có thể chia sẻ cùng với mọi người xem nào, là xem kết quả của em như thế nào. Mình đang có những cái đây. Ok. Tolerate, tha thứ. Apparently is up. Cho xíu nhạc đi để cho nó vui nhàng. Road trip là chuyến đi phượt, chắc là xem follow us nè. Ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ xem follow us với nhau ở phần sau. Greenhouse, anh rất là tò mò, không biết là lúc mà các bạn đi học trở lại thì các bạn có bận rộn lắm không á. Cho nên là ai mà vào xem được giờ nào thì chịu khó vào giờ đó ha. Nhất là mình cũng sẽ nốt lại được với nhau rất là nhiều những cái kiến thức hay ho hữu ích, như là anh đang hiển thị ở trên này đây. Hôm nay chưa thấy Leo, hình như là tối nay Leo bận đi học. Tí nữa Leo sẽ vào sau. Refrain là kiềm chế nè, từ này cũng khá là hay. Refrain là kiềm chế. Lê Hồng Quyên, em khỏe không? Em bận lắm mà. Bận nhưng mà phải cố gắng đẹp trai nha em. Giang, nếu mà em mà không đẹp trai thì chắc là anh nghĩ em buồn lắm. Nhưng chắc vẫn vô được nha. Mọi người cố gắng, chúng ta sẽ duy trì cái văn hóa để học cùng với nhau á. Ít nhất là mỗi buổi tối đi vào được nửa tiếng cũng được. Ít nhất là ai đi qua thì cũng sẽ thấy được vài những cái từ vựng hay ho hữu ích. Và các dàn admin của tụi mình cũng đang hối hả trở về từ rất nhiều những vùng quê khác nhau, hoặc là từ vacation khác nhau. Nghe đồn đang trở về Hà Nội. Mà nay mai rồi các bạn sẽ được gặp lại các bạn gương mặt thân quen đó. Nhớ là bạn phải uống nước đều đặn nha mọi người. Mình rất là thích uống trà sâm dứa. Ok, nào bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với IELTS Master nào. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình IELTS Master. Mình là Hồng Ngọc. Hi, my name's Toa. Tuần vừa rồi tiếp tục là một trải nghiệm rất thú vị của chúng ta khi chúng ta gặp nhau với IELTS Marathon vào tối thứ 5. Những câu hỏi về IELTS phần reading, speaking, listening và writing đã đem lại cho chúng ta rất nhiều những một chút xíu để anh điều chỉnh lại. Và hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong IELTS Master để cùng nhau chia sẻ kiến thức và giải đáp những thắc mắc của các bạn đã gặp phải trong chương trình vừa rồi. So today we're going to be looking at the Dạ, two anh hiểu areas rồi. that Anh chút xíu anh đang điều chỉnh lại. Chờ chút xíu nha. Chờ chút xíu nha. Ba nè, 2 nè, 1 nè, vô. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình IELTS Master. Mình là Hồng Ngọc. Hi, my name's Toa. Tuần vừa rồi tiếp tục là một trải nghiệm rất thú vị của chúng ta khi chúng ta gặp nhau với IELTS Marathon vào tối thứ 5. Những câu hỏi về IELTS phần reading, speaking, listening và writing đã đem lại cho chúng ta rất nhiều những điều thú vị. Và hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong IELTS Master để cùng nhau chia sẻ kiến thức và giải đáp những thắc mắc của các bạn đã gặp phải trong chương trình vừa rồi. So today we're going to be looking at the two areas that we reviewed in the previous live stream, which are Listening and writing, kỹ năng nghe và kỹ năng viết. Đây cũng là hai phần bài mà các bạn gặp phải nhiều rắc rối nhất. Và bây giờ chúng ta cùng nhìn lại câu hỏi phần listening mà chúng ta đã gặp trong IELTS Marathon tuần vừa rồi. Hi, great to see you. I'm Jodie and I'll be looking after both of you for the first month you're working here at the Amersham Theatre. I'll tell you something about the theatre now, then take you to meet two of the other staff.
It's an old building, and it's been modernized several times. In fact, you can see we're carrying out a major refurbishment at the moment. The interior has just been repainted, and we're about to start on the exterior of the building. That'll be a big job. The work's running over budget, so we've had to postpone installing an elevator. I hope you're happy running up and down stairs. When the theatre was built, people were generally slimmer and shorter than now, and the seats were very close together. We've replaced them with larger seats with more legroom. This means fewer seats in total, but we've taken the opportunity to install seats that can easily be moved to create different acting spaces. We've also turned a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. As you all know, last week Thursday required 2 answers, but many of you only sent us 1 answer. So remember, always read the question carefully to then respond to it correctly. Như các bạn đã biết đấy, hầu hết các câu hỏi lựa chọn nhiều đáp án thì yêu cầu chúng ta lựa chọn chỉ duy nhất một đáp án thôi. Nhưng cũng có những bài người ta sẽ yêu cầu chúng ta lựa chọn 2 đáp án hoặc 3 đáp án. Vì vậy việc đầu tiên và vô cùng quan trọng là các bạn đừng để mất điểm với những câu hỏi yêu cầu chọn nhiều đáp án như thế này. When reading multiple choice questions, it's very important to note to be careful of time. Bản thân mình khi mà mới bắt đầu luyện thi IELTS, mình gặp rất nhiều trở ngại với câu hỏi multiple choice, các câu hỏi lựa chọn nhiều đáp án. Lý do là bởi vì mình thường không có đủ thời gian để đọc hết các đáp án, các lựa chọn cũng như câu hỏi, và đồng thời không thể nhớ hết được các từ khóa quan trọng để có thể lắng nghe trong bài nghe. So Thao, can you suggest some way with the students who have similar problems as me? So one thing to review is speed reading. So very important to note, when practicing speed reading, to skim through and underline key words that you can use as reference for the question as well as for your own answer. Gạch chân các từ khóa còn giúp cho mình nhanh chóng ghi nhớ lại khi mình nghe tới phần đó liên quan trong bài nghe. In your opinion, which words should we underline in the question? Với câu hỏi này, có lẽ mình sẽ ngay lập tức gạch chân từ changes and refurbishment. Câu hỏi muốn chúng ta lắng nghe về những thay đổi đã xảy ra sau quá trình cải tạo của rạp hát này. Với đáp án A thì chúng ta nên gạch chân từ room and different use. Với đáp án B, chúng ta sẽ lựa chọn từ different type and sitting. Đáp án C, elevator. Đáp án D, outside, repaired. Và đáp án cuối cùng, extra seats. Tuy nhiên các bạn sẽ để ý thấy một điều khi có đáp án B và đáp án E cùng nói về seats and sitting. Vậy thì từ khóa ở đây sẽ là từ làm cho 2 đáp án này trở nên khác biệt. Ví dụ như với đáp án B, chúng ta sẽ để ý từ different type, các loại ghế ngồi khác nhau hoặc loại ghế ngồi mới so với loại cũ. Trong khi với đáp án E, extra added, có thêm ghế được đưa thêm vào rạp hát. Vậy thì chúng ta sẽ để ý những điều này khi chúng ta nghe trong phần recording. Có một bạn thí sinh khi trả lời phần listening thì đã gửi cho mình câu hỏi như sau. Trong bài tập này, bạn ngay lập tức bị bối rối khi mà nhìn thấy từ refurbishment vì bạn không biết từ này nghĩa là gì. So Thao, what can we do if we don't know a word in the question or in the answer choices? Well, first thing to remember is stay calm. Now, when you see or hear a difficult word, very important to note, it will be repeated in the question. So don't worry if you don't catch it the first time. Bây giờ chúng ta cùng nhìn lại phần nội dung của bài nghe. Hi, great to see you. I'm Jody, and I'll be looking after both of you for the first month you're working here at the Amersham Theatre. I'll tell you something about the theatre now, then take you to meet 2 of the other staff. It's an old building, and it's been modernized several times. In fact, you can see we're carrying out a major refurbishment at the moment. The interior has just been repainted, and we're about to start on the exterior of the building. That'll be a big job. The work's running over budget, so we've had to postpone installing an elevator. I hope you're happy running up and down stairs. When the theatre was built, people were generally slimmer and shorter than now, and the seats were very close together. We've replaced them with larger seats with more legroom. This means fewer seats in total, but we've taken the opportunity to install seats that can easily be moved to create different acting spaces.
We've also turned a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. Các bạn có thể để ý ngay lập tức có từ refurbishment xuất hiện trước khi các câu hỏi, các đáp án được nhắc đến. Mình còn nhận thấy trong phần nội dung này có rất nhiều từ khác đã được diễn đạt lại bằng cách khác. Chúng ta có từ exterior và từ này thì có nghĩa là outside. Hay các bạn có để ý thấy từ gì cùng nghĩa với từ different use không nhỉ? Other purposes, right? Vậy nếu chúng ta để ý về các từ đồng nghĩa, các cách diễn đạt tương đương thì chúng ta có thể dễ dàng nắm được nội dung cũng như biết được là khi nào đáp án được nhắc tới. That's right. So keywords and paraphrases are important to remember, but don't rely on them too much when listening to the question and the answers. For example, you heard in the question installing an elevator. Now, answer C might seem tempting, but it includes the word postpone. So you know answer C is not correct. Hoặc tương tự như câu C vừa rồi, ở câu D, the outside of the building has been repaired. Rõ ràng các bạn cũng có thể nghe thấy từ exterior, repaired. Nhưng câu này đầy đủ và hoàn chỉnh chúng ta được nghe là we're about to start on the exterior of the building. Và about to start có nghĩa là điều đó chưa xảy ra. Chính vì thế, đáp án D sẽ là đáp án không chính xác. As we mentioned earlier, B and E might look similar, but important to note, the words that go with the seats in the recordings are larger, more legroom, fewer seats. So E is an incorrect answer. Một đáp án nữa mà chúng ta cũng sẽ lựa chọn đấy là đáp án A. Bởi vì trong phần nghe chúng ta sẽ nghe thấy turn a few storerooms over to other purposes, like using them for meetings. Vậy thì trong trường hợp này rõ ràng other purposes và different use là từ đồng nghĩa. Và vì lý do đó, A là đáp án chính xác. First off, read the question carefully. Always pay attention to the number of options in the multiple choice question. Number 2, skim and underline the key words. Number 3, listen to both the key words and information that goes along with it. Attention to detail keeps you away from the traps IELTS listening questions have. Let's look at the writing question from last week's IELTS marathon. Or, can you explain to the student what modifiers are? Of course. Well, I believe you all know modifiers very well. Let me give you an example, then let's review the modifiers. I have this original idea. The question is easy. When I use modifiers to improve this sentence, I would say, the writing question last Thursday is very easy to Vietnamese students. Thay vì chỉ đưa một thông tin ngắn gọn, câu hỏi này rất dễ, thì thầy đã bổ sung thêm rất nhiều những chi tiết vào câu nói thứ hai. Câu hỏi viết thứ 5 tuần vừa rồi. Và dễ dàng thì dễ đối với các bạn học sinh Việt Nam. Vậy chắc modifiers, thành phần bổ ngữ của chúng ta, chính là những từ được thêm vào để làm cho câu đó cụ thể và chi tiết hơn. You can see the second sentence I write is much clearer and more interesting because the additional details in the sentence, by the way of modifiers, engage the reader and hold their attention. Từ ví dụ vừa rồi, chúng ta hãy cùng nhau tìm thêm các cách để bổ sung các từ bổ nghĩa vào trong câu và làm cho câu chi tiết hơn nhé. Ví dụ, chúng ta hãy cùng nhau đặt một vài câu hỏi để có thể làm cho thông tin chi tiết hơn. Câu của chúng ta là smoking is bad for health. Vậy bây giờ chúng ta hãy cùng đặt những câu hỏi như là ai là người hút thuốc lá và việc hút thuốc lá này sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe của những người nào? Hút thuốc lá không chỉ ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của bản thân người hút mà còn ảnh hưởng tới những người xung quanh nữa. Where and when does smoking cause the most damage to people's health? Ở những nơi công cộng thì cái việc hút thuốc lá sẽ ảnh hưởng nhiều nhất tới sức khỏe của mọi người. How bad is the impact of smoking in public places? Very bad, right? Very bad does not help show your range of vocabulary. Can you think of any more words? Để thay thế cho từ very bad, mình nghĩ là mình sẽ sử dụng thêm một số các cái cụm từ khác, ví dụ như là badly affect. Hoặc về cụ thể hơn về việc ảnh hưởng xấu đến sức khỏe thì mình có thể nói thuốc lá causes several problems or causes several health problems. Hoặc mình có thể nói it has detrimental impacts. Nó có những ảnh hưởng rất xấu, ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe của chúng ta. Amazing. Much, much better. Fantastic.
The expressions you just mentioned are collocations, and they make the sentence sound more natural. One of my writing teachers said, if you want to improve your writing, read. Fantastic tip. Và một trong những điều nữa các bạn nên lưu ý trong quá trình làm bài writing, đấy chính là mệnh đề quan hệ, relative clause. Some of the students sent us outstanding answers. They use relative clauses to improve their sentences. In these clauses, we can have the relative pronoun of who, which, whose, or that. Vậy việc sử dụng mệnh đề quan hệ giúp cho chúng ta có thể viết được những câu văn liền mạch hơn, các thông tin gắn kết với nhau chặt chẽ hơn. Developing sentences with details is particularly useful when you write supporting details. Please note that you don't have to write the whole essay with long sentences to get a high score. A variety of sentence lengths and structures will do the trick. First off, you want to improve and enrich your sentence, so it's important to use modifiers. Modifiers are descriptive words, adjectives, adverbs, or prepositional phrases. Also, don't forget relative clauses. Và bây giờ có lẽ là phần rất nhiều bạn đang ngóng chờ, bởi vì các bạn đã gửi câu hỏi cho chúng tôi từ IELTS Marathon. Bây giờ sẽ là lúc chúng ta nhờ thầy Thao cùng giải thích cho chúng ta những câu hỏi đó. Câu hỏi đầu tiên của chúng ta, có bạn học sinh muốn biết có cụm từ hay từ nào có thể giúp cho bạn ấy thay thế cụm từ last but not least hay không? So, one student asks, what phrases or words can be used in place of last but not least? That's a bit troublesome because in the English-speaking world, we don't really have any alternatives to last but not least. You may use finally, last, but let's just use last but not least. It's very important to note. Don't be looking for elaborate expressions or adding more words than you need to when answering questions in the IELTS. You're only doing yourself a disservice. Very important to note to keep concise and candid. Chúng ta nên giữ bài viết của mình đơn giản và tập trung nhiều hơn vào các ý tưởng, triển khai ý, phát triển chi tiết trong bài viết của chúng ta. Và câu hỏi thứ hai cũng rất thú vị. Đấy là làm cách nào để chúng ta có thể học qua video một cách hiệu quả hơn. So Thao, what do you think? How can the student learn English effectively by using online videos? I always recommend to students to look online using websites such as YouTube and then repeat what they are saying to improve your own pronunciation. Vậy là chúng ta vừa đi qua một vài câu hỏi liên quan tới phần listening và writing. Tuy nhiên còn rất nhiều những câu hỏi nữa mà các bạn đặt ra liên quan đến speaking và reading. Nhưng chúng ta sẽ dành câu hỏi đó cho tuần sau. Vậy chúng ta cùng hẹn gặp lại nhau vào thứ Bảy tuần sau với IELTS Master. Mình là Hồng Ngọc. I'm Thao. See you next week. Bye! Study IELTS. Góc kiểm tra bài cũ, một từ mới mà bạn đã học được trong bài học ngày hôm qua là gì? Comment ngay nhá. Rồi mà, cố lên, học chăm quá. Tuyệt vời, giỏi, tuyệt vời, đỉnh. Thêm một tí nữa thôi, comment từ mới học. Một từ mới mà một từ mới mà bạn đã học được trong bài. Yay! Yo! Study IELTS with IFO. Mày về sửa Nhất Sơn. Vừa rồi thì chúng ta đã vừa đến với bài giảng đầu tiên của buổi tối ngày hôm nay, bài giảng về listening, và chúng ta cũng chắc chắn rồi sẽ còn gặp lại rất nhiều những bài giảng ở phần đầu của mỗi khung giờ của Now It's Time to Study IELTS. Đối với những bạn lần đầu tiên vào và đang theo dõi thì Now It's Time to Study IELTS là khung giờ học tiếng Anh trực tuyến. Tụi mình sẽ tổ chức thông qua livestream để cho các bạn có thể học tiếng Anh thông qua rất nhiều những video học thuật cũng như những video truyền cảm hứng ở trong cả 3 khung giờ từ 8 giờ cho đến 11 giờ mỗi buổi tối hàng tuần trừ thứ Bảy. Và tụi mình cũng đã có những cái cộng đồng rất là năng nổ, rất là nhiều
nhiệt tình, có rất nhiều kiểu học sáng tạo khác nhau, và có những cái nhóm Facebook riêng để có thể chat, có thể giao lưu, có thể hỏi những câu hỏi. Và cũng shout out đến rất là nhiều những cái người bạn của tôi cũng đã tận tâm mỗi buổi tối để theo dõi chương trình, và cũng để chúc mừng cả những điểm số rất là thú vị, rất là khá, đúng không nào? Chúng ta sẽ xin vía bạn Phạm Việt Hưng, bởi vì là như Hưng cũng vừa mới thông báo là bạn được listening 8 chấm, reading 7.5, writing 8 chấm, speaking 8 chấm và overall là 8 chấm. Trong khi đó thì bạn mà expect là sẽ được cao hơn là 8.5, nhưng mà không sao, đúng không? Đó cũng là một thành tích rất đáng khích lệ, và mình tin rằng Hưng ở đây cũng rất là đáng được tự hào và đáng để được chúng ta dành những tràng pháo tay thật nồng nhiệt để shout out, đúng không nào? Quá giỏi luôn. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một video tiếp theo, và ở trong video này thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với lại một Musketeer, và Musketeer này cũng mới toanh luôn. Nhưng mà trước khi đến với video này thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong đôi lát, bởi vì là khí thế của năm học mới rồi, và anh tin là các bạn cũng rất là mệt mỏi uể oải, như là Giang Nguyễn chia sẻ là có rất là nhiều deadline, cho nên thôi sẽ cố gắng có nhiều âm nhạc trong buổi tối để cho các bạn vừa thư giãn mà cũng vừa thư giãn để có thể quay trở lại cùng với bài học ngay sau khi mà chúng ta nghe âm nhạc. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe một tiết mục hòa ca, và cái bài này cũng là cái bài Đường đến trường luôn. Chúng ta sẽ nghe rất nhiều phiên bản của Đường đến trường để cho các bạn có cái khí thế và hào hứng hơn để chuẩn bị quay trở lại cùng với năm học mới. Các bạn ơi, lên đường thôi nào. Đi thôi.
this is Thảo, along with the crew of IFO, and we'd like to all welcome you to a new academic year. So, I'm guessing your academic year so far has been wild, and I wonder if you had enough time to rest, enough time to recharge after all that's happened this year. But either way, a new year is coming, unfortunately or fortunately, and we hope you guys will have the best academic year possible this time round. Hope you have smooth sailing in your studies, hope you have enough time to recharge your batteries every day, and hope you have a lot of fun in school. Welcome to the new year. Now it's time to study IELTS. Các bạn đang theo dõi khung giờ của Now It's Time to Study IELTS, khung giờ quen thuộc trên YouTube của IELTS Face-Off vào mỗi buổi tối từ thứ Hai cho đến Chủ nhật hàng tuần từ 8 giờ tối đến 11 giờ tối. Và ở trong 3 khung giờ thì các bạn sẽ có cơ hội để được tiếp cận học tiếng Anh cùng với nhau, cũng như là theo dõi cùng những video về học thuật và những video truyền cảm hứng ở trong 3 khung giờ của chương trình để cùng với bạn tạo ra một thói quen để học tiếng Anh. Và chúng ta đã vừa bắt đầu khung giờ đầu tiên với một bài IELTS listening, và cùng với không khí của bắt đầu năm học mới thì trên cái phần chat của cái livestream này các bạn vẫn đang tích cực trao đổi và chia sẻ những cái kiến thức cũng như là những cái thứ mà các bạn có liên quan đến tiếng Anh. Ví dụ như là agenda là gì nè, nhật ký công tác, chương trình nghị sự. Và các em cũng đã có một cái năm học mới đã bắt đầu rồi. Và nếu như mà các em chưa chuẩn bị sẵn sàng thì nhiều khi mình sẽ bị hụt hơi. Giống như Thảo Tâm nói là fortunate or unfortunate á, có thể là may nhưng mà cũng có thể là xui, đúng không? Ai mà biết được, nó tùy thuộc vào lăng kính của từng người một. Nhưng mà dù sao thì chúng ta cũng nên phải lạc quan, bởi vì đó, như anh nói đó, buổi sáng thức dậy lạc quan cái tự động thấy một ngày tươi sáng hẳn. Nhiều khi buổi sáng anh dậy con nghĩ cái chuyện gì nó buồn, cái tự nhiên một ngày mình yếu xìu luôn á. Ngày mai là sáng thứ Hai đầu tuần rồi nè, cho nên là các bạn cũng cố gắng lạc quan thôi nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một cái video tiếp theo để cùng gặp một Musketeer nữa trước khi chúng ta đến với khung giờ dành cho một tập full episode của IELTS Face-Off. Chúng ta sẽ gặp gỡ một Musketeer. Đây là một Musketeer nữ mà cũng đã xuất hiện trong mùa 9. Đó, Musketeer này là 8.5 IELTS overall và cũng là một giảng viên đang giảng dạy IELTS cho cái khóa học IELTS Face-Off. Chắc là các bạn cũng có đâu đó nghe qua về khóa học IELTS Face-Off. Đó là khóa học của VTV7 và IELTS Face-Off cùng với I Can học mãi thực hiện với mong muốn là để giúp cho các bạn ở những cái nơi mà không có thể đến trung tâm trực tiếp thì có thể đến với cái khóa học này. Bởi vì ở đây thì tụi mình có 2 dạng lớp học. Dạng lớp học đầu tiên sẽ là dạng lớp học mà sẽ có 2 Musketeer mà trực tiếp đứng lớp để giảng cho các bạn những cái bài giảng, ví dụ như là Bảo Vân và Hưng Đức. Đó, và ngoài ra thì sẽ là những cái video mà trong suốt 5-6 năm của IELTS Face-Off tụi mình có được những từ chuyến đi khắp nơi, rồi cả những cái bài speaking sample, nhưng mà sẽ được edit lại với cái text rõ ràng hơn để cho các bạn có thể nắm được lúc đó là cái thí sinh ở trong vòng thi speaking nói cái gì. Và quay trở lại cùng với giáo viên thì đúng là cứ mỗi khi mà có một cái Musketeer mới thì tụi mình cũng phải cân nhắc suy nghĩ rất là nhiều, xem là Musketeer này có duyên dáng không, có đáng yêu, có dễ thương hay không. Và may mắn là cũng gặp một Musketeer nữ nhưng mà cũng rất là thú vị. Thú vị là cô này gặp vấn đề về cái việc sử dụng ngôn ngữ, bởi vì đó là một cái hội chứng á, và gặp khó khăn trong cái việc đọc á, trong cái việc đọc tức là mình định vị từ đó rất khó, có nhiều cái chứng bệnh nó lạ lắm. Tuy nhiên là Bảo Vân cũng là một người rất là có ý chí và cũng có một thời gian dài học ở bên Phần Lan, và Bảo Vân là 9.0 speaking á, và Bảo Vân là người giữ cái lớp IELTS speaking của cái khóa học IELTS Face-Off. Và nếu mà các bạn tò mò không biết là một phần cái khóa học này nó như thế nào thì mời các bạn hãy cùng đến với lớp học speaking của cô Bảo Vân ở trong cái lớp học của IELTS Face-Off ngay sau đây. Hi guys, welcome back to another lesson. How are you guys doing? How are you guys feeling? Mình là Bảo Vân, một trong những Musketeers của đại gia đình IFO, và các bạn đang theo dõi khóa học IELTS Face-Off kỹ năng speaking, một sản phẩm hợp tác giữa VTV7 và Học Mãi. Mình thực sự rất hy vọng việc ôn và luyện tập ở nhà của các bạn vẫn đang diễn ra một cách ổn thỏa, và cũng thật sự rất hy vọng qua bài học nhiều nội dung lần trước, nếu các bạn chưa cảm thấy quá tải hay là sợ môn speaking này. Remember, take it easy and one step at a time.
Ở buổi trước mình đã cùng nhau đi qua những đề mục sau. Mình có 2 cấu trúc ngữ pháp nâng cao, câu đề kiện loại 2 và thì hiện tại tiếp diễn của to be này. Các discourse markers phổ biến và cách dùng chúng. Các phrasal verbs và idiomatic expression và cách dùng chúng. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp những phần sau đây. Mình sẽ ôn lại cách phát triển ý trong Speaking Part 1 sao cho phù hợp với độ dài mà chúng ta cần truyền tải. Mình cũng sẽ cùng nhau làm quen và luyện tập speaking với các chủ đề về personal information mà lúc nào đi thi speaking mình cũng được hỏi, không lần nào trượt cả. Và cùng nhau học thêm một số các collocations hay và với những cách nói hay để giúp cho các câu trả lời được tự nhiên hơn và không mang tính bài vở nhé. Alright, let's go! Buổi hôm trước khi nói về cách triển khai ý thì mình đã bật mí cho các bạn cách mình hay luyện tập và nâng cao năng lực chém gió của chính bản thân mình. Đó chính là sử dụng triệt để các W8 questions. Bằng cách tự hỏi bản thân những câu hỏi bắt đầu với W8 words, tất nhiên là mình sẽ chỉ suy nghĩ ở trong đầu thôi nhá. Mình có thể khai triển câu chuyện một cách limitless, vô hạn. Hơn nữa, ngày trước lúc mình học tiếng Anh ấy, khi ở nhà thì mình đã phát triển năng lực nói nhiều ấy bằng cách hay đứng trước gương nói chuyện một mình hoặc là viết nhật ký. Kiểu kể những ngày hôm đó mình đã trải qua những gì này, rồi mình cảm thấy ra sao này, vì sao mình lại cảm thấy như thế. Chưa kể việc có thể kể lại và nắm bắt rõ cảm xúc cá nhân như thế nào, còn hoàn toàn có thể giúp chúng ta nhận thức rõ hơn về bản thân này, hiểu sâu hơn ta thích gì, nghĩ gì và nguồn gốc vì sao. Bản thân mình nghĩ thì càng hiểu rõ bản thân mình thì việc mình nói chuyện, chia sẻ chỉ những thông tin về cá nhân nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Lần trước ấy thì mình đang nhắn hẹn sẽ cùng các bạn làm một hoạt động nào đó mang tính rất casual và xem là trong lúc làm hoạt động đấy thì ta có thể tranh thủ luyện tập được nói Speaking Part 1 như thế nào nhá. Vậy thì let's get ready with me. Chúng mình sẽ cùng sửa soạn để đi dạy và tranh thủ luyện tập luôn một đề speaking routine để chỉ cho mọi người thấy là mình hay để não mình trôi tới những đâu khi mình nói chuyện về những hoạt động hàng ngày nhá. Hi guys, welcome back and let's get ready with me. I have a class in 15 minutes, so let's try to keep this under 5. Now I will put on some moisturizer because I need a base for later layers. You all know that. Hanoi's weather is pretty humid right now, so I will prefer if I don't have a lot of layers on my face. I actually take pride in the fact that I have pretty good skin, as you can see, so I really don't need a lot of products. I find using cushion the best in this weather, and I honestly don't even think that I need to use powder to set all of it up. Mostly because I just really detest having extra layers on my face. And well, now let's just try my best to draw the perfect eyeliner out there that can just kill every single person that I look at. It's a little bit extra, but I love it. Let's do our brows. My brows are microbladed already, so I don't have to put a lot of effort in it. I just really don't think it's necessary. And that's it, we have our little eyebrows. Now let's move on to the blush. I was actually doing it really harshly, but then I realized it actually is not good for my skin because it might create wrinkles, so I stopped. And there we go, the base is finished. Moving on to the lipsticks. My lips are really dry right now and I don't know why, so I really like the glossy effect that a gloss brings. And that is it guys, see you later. Ok, vậy đó là cách mình ở nhà hay luyện tập nói và đặc biệt là luyện tập kể chuyện để triển khai ý được nhanh hơn, nuột nà hơn trong bài test speaking nói chung. Vì thông thường ấy, khi mình tham gia vào bài thi nói với các câu hỏi trong Speaking Part 1, mặc dù nó không hẳn có một quy định chính thức về độ dài câu trả lời mà phụ thuộc phần lớn vào tốc độ nói của thí sinh, thì mình khuyên các bạn vẫn hãy nói cố gắng tầm 3 đến 4 câu cho mỗi câu hỏi. Vì đôi khi khéo mình nói ngắn quá thì số lượng câu hỏi nó sẽ bị tăng lên và chủ đề sẽ liên tục bị thay đổi. Nó sẽ không có lợi cho mình lắm đâu. Alright, bây giờ thì mình thử áp dụng cách triển khai vào một chủ đề muôn thuở mà ai đi thi chắc chắn cũng sẽ gặp. Đó chính là chúng ta sẽ cùng trả lời 1 đến 2 câu trong Work and Study nhá. Mình sẽ trả lời 2 câu mẫu trước và sau đó các bạn sẽ trả lời tiếp 2 câu đấy sau nha. Hello, welcome to the speaking test. Let's just start. I'm going to ask you some questions about your personal information. First of all, are you currently working or studying?
Okay, I'm currently working as an educator and I have been doing so for the past 5 years. I specialize in coaching the IELTS. Alright, so why did you choose this job? Honestly speaking, I kind of think that this job chose me. I graduated bachelor degree in English literature and I actually have worked in the art field for nearly 2 years before life presented me with this opportunity. And I have to admit that I have grown to love this occupation ever since. Alright. Trên đây thì các bạn có thể thấy mình sử dụng một số từ và cụm từ như sau. Thứ nhất là currently. Đây thực ra là một trong những trạng từ chỉ tuần suất mình hay sử dụng nhất để chỉ mình đang làm một công việc gì hay là đang ở đâu, đang học gì, đang theo đuổi một phong cách nào đó. Ngoài ra thì thay vì nói currently, mình cũng hay sử dụng at the moment hoặc là right now. To specialize in, chuyên về lĩnh vực gì này, cũng là một cụm từ rất hay để mô tả về lĩnh vực mình đang học hay làm việc chuyên sâu. To grow to like hoặc là to love something, dần dần cảm thấy yêu thích một thứ gì đó, thì cấu trúc này đã quá ok rồi, dùng cho cả về những chủ đề như là sở thích thì cũng được nha. Và các bạn cũng có thể để thấy rõ rằng với câu hỏi số 2, mình không đi theo bất kỳ một mô típ hoặc một cấu trúc nào cả. Là một người linh hoạt và có thể coi là khá hoạt ngôn, mình không tin vào việc một kỹ năng như nói lại nên có một mô típ. Đôi khi hãy mạnh dạn thách thức lại chính câu hỏi, đi theo một hướng khác sao cho nó truyền đạt lại đúng kinh nghiệm của bạn nhất. Ở đây, thay vì giải thích tại sao thì mình lại đưa ra cho người nghe một quan điểm khác hoàn toàn và thực sự câu trả lời thú vị hẳn lên, đúng không nào? Và bây giờ thì tới lượt các bạn nha. Wow, bạn đã học được gần 1 giờ rồi, cố lên, hard work. Now it's time to study IELTS. Các bạn thân mến, các bạn đang quay trở lại cùng với studio của IELTS FACE-OFF. Mình là Lê Thắng, Tada Lê là người sẽ cùng với các bạn mỗi buổi tối đến với khung giờ của Now It's Time to Study IELTS. Khung giờ sẽ bắt đầu từ 8 giờ đến 11 giờ mỗi buổi tối, và ở trong khung giờ đặc biệt này thì các bạn sẽ được học livestream cùng với tụi mình. Và cả một hệ thống admin, giống như nhiều người nói ở đây, là rất là hay lừa, rất dễ lừa. Có những bạn nói là em chưa bao giờ thấy con lừa ngoài đời luôn, nhưng mà nghe đồn là hay bị lừa lắm. Nhiều khi thấy những tình huống như vậy anh hay ngó lơ lắm, anh coi như anh không biết, anh không làm quen nha. Đây là tay anh đang hoàn toàn không có xài nha, cho nên là toàn bộ những cái phần mà comment bởi một đứa admin nào đó trong 141 admin là anh vô can. Và có lừa hay không thì đó là trình độ của các em admin đó, cho nên là anh vô can hoàn toàn với cái này nha. Hy vọng là các em sẽ được học được thông qua những cú lừa. Cuộc đời mà nhiều khi mà kể với ba mẹ là ngày hôm nay con học được một thứ rất hay thông qua bị admin của IELTS FACE-OFF lừa. Trời ơi, cái đó mà tụi em kể cho ba mẹ nghe là anh đảm bảo vui á, vui hết năm học này luôn. Ok, còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với... Ủa, vẫn còn 7 phút nữa mới tới 9 giờ. Lâu dữ. Thôi không sao, chúng ta sẽ tiếp tục nghe nhạc để trong khi đó thì đến 9 giờ thì chúng ta sẽ đến với cái bài... không phải bài mà là cái video full của một tập rất là thú vị. Tập này chúng ta sẽ gặp một bạn có thể gọi là Global Citizen. Và chúng ta sẽ đến với cái chủ đề của cả xuyên suốt buổi tối ngày hôm nay sẽ là Hello Future và Hello Tomorrow. Bởi vì thực ra đối với cá nhân mình rất là thích cái khái niệm tương lai, khái niệm ngày mai. Bởi vì đó là những thứ mà mình dù có plan rất là kỹ nhưng mà mình có thể đạt được hay không thì cũng chưa chắc. Nó phụ thuộc vào mood, nó phụ thuộc vào cái capacity của bạn có đảm bảo hay không, và nhiều yếu tố khác lắm. Cho nên là cái việc bạn giữ bền trí nó cũng cực kỳ quan trọng. Đó là lý do tại sao mà tụi mình có cái khung giờ này để cho những bạn mà đang học tiếng Anh thì có thể có một cái nơi để ra vào, để được truyền cảm hứng và để có những video hay ho mà tụi mình sưu tầm được, cũng như là những video original của IELTS FACE-OFF sản xuất. Nhạc vui tí Ed ơi hả? Nhạc vui tí à? Anh thì chỉ có nhạc bản quyền của các bạn ở trong hòa ca mà thôi, cho nên là anh sẽ mời các bạn nghe một bài nữa của một nhóm các bạn trẻ rất là đẹp trai đẹp gái ở trong hòa ca. Và đây cũng là một bài hát hy vọng là sẽ giúp cho các bạn hưng phấn hơn, có thêm động lực hơn và để trở thành một star, be a star nha mọi người. Chúng ta sẽ cùng đến với bài hát Be a Star cùng với các bạn trai xinh gái đẹp của hòa ca.
ngây thơ tôi thường hát dưới bầu trời đầy sao, trong con tim luôn hằng mong về một giấc mơ ngọt ngào. I keep on believe. Đêm từng đêm, ngày từng ngày vẫn tin vào điều ước, dù cho thời gian qua thật nhanh và chẳng có gì dễ dàng. Dặn lòng sẽ phải tốt hơn, để ngày mai tôi sẽ bay cao vì xa, dùng lời ca mang niềm yêu thương đi thật xa, đến nơi hạnh phúc dâng đầy, đến nơi ý nghĩa sum vầy, và tìm đến những trái tim mang nhiều mơ ước, để bạn cùng tôi sẽ bay cao vì xa, và mình cùng nhau được phiêu du khắp ngân hà, để một lo lắng phía xa, còn lòng tin thì cứ vui ca, vì hạnh phúc sẽ đến bên ta, một ngày we can be a star. Sương ngây thơ tôi thường hát dưới bầu trời đầy sao, trong con tim luôn hằng mong về một giấc mơ ngọt ngào. I keep on believe. Đêm từng đêm, ngày từng ngày vẫn tin vào điều ước, dù cho thời gian qua thật nhanh và chẳng có gì dễ dàng. Dặn lòng sẽ phải tốt hơn, để ngày mai tôi sẽ bay cao vì xa, dùng lời ca mang niềm yêu thương đi thật xa, đến nơi hạnh phúc dâng đầy, đến nơi ý nghĩa sum vầy, và tìm đến những trái tim mang nhiều mơ ước, để bạn cùng tôi sẽ bay cao vì xa, và mình cùng nhau được phiêu du khắp ngân hà, để một lo lắng phía xa, còn lòng tin thì cứ vui ca, vì hạnh phúc sẽ đến bên ta, một ngày we can be a star. Study IELTS. Hi, this is Minh, along with the crew of IFO, and we'd like to all welcome you to a new academic year. So, I'm guessing your academic year so far has been wild, and I wonder if you had enough time to rest, enough time to recharge after all that's happened this year. But either way, a new year is coming, unfortunately or fortunately, and we hope you guys will have the best academic year possible this time round. Hope you have smooth sailing in your studies, hope you have enough time to recharge your batteries every day, and hope you have a lot of fun in school. Welcome to the new year. Nhớ là phải có thật nhiều niềm vui cho năm học mới nha, như là lời của Thảo Tâm chúc đó anh, và cũng chúc tụi em luôn luôn có nhiều năng lượng, vì năng lượng nó cần thiết lắm. Thế lúc nào cũng thấy mấy đứa như là Tâm hoặc là Vi ấy, khi mà làm không bao giờ thấy mệt hết, bởi vì lúc nào cũng tràn đầy năng lượng và lúc nào đi ngủ cũng sẽ rất ngon. Đó là lý do tại sao mà mọi người thấy cái meme mà anh chụp hình với lại Khánh Vi cái lần mà đi quay ở tại
Rừng Cúc Phương Ninh Bình á, trời ơi, cổ ngủ ngon dễ sợ luôn, mà nhờ vậy mà recharge được năng lượng rất là nhanh. Anh đang theo dõi cái ngày khai trường này ở trên VTV1 nè, đây cũng là một chương trình khá là hay của crew của VTV7 sản xuất. Như các bạn đang hát bài Đại học đầu tiên, nghe một đoạn của mình nhé. Lâu lắm không nghe kiểu mấy bài này hả anh ơi? Thì nghe thôi đúng không? Cuộc sống là sự đa dạng mà đúng không? Có nhiều thứ hay ho để mình được theo dõi mỗi ngày. Bây giờ đã là 9 giờ rồi và tối nay thì sẽ là một nhân vật khách mời của IELTS FACE-OFF, và nhân vật này có tên là Walter Yo. Đó, tên mà chữ A B C G H đã khó, đã cũng nhiều ha. Những người tên mà Walter W A L T E R. Rồi tên ảnh là Y-E-O, đã từng tham gia với vai trò là giám khảo của Trường Tin, là một trong những cái chương trình tranh biện của VTV7. Rất là tự hào khi mà mình làm việc ở VTV7, là một kênh truyền hình giáo dục quốc gia, bởi vì những cái giá trị mà VTV7 mang lại cho khán giả luôn luôn là những cái giá trị cốt lõi nhất, phát triển từ con người. Và debating, hay còn gọi là tranh biện, là một trong những cái kỹ năng mà cũng đã bắt đầu được nhen nhóm ở trong những cái show truyền hình ở trên VTV7, và Trường Tin đã làm được điều đó, cũng đem rất là nhiều những cái school tour đi khắp Việt Nam. Và cái gọi là tranh biện cũng là một cái culture rất là hay. Nghe đồn sáng nay cái group ở trên Facebook của các bạn như là Leo rồi Trịnh Quang Trường cũng mới bị bể kèo làm show tranh biện. Nhưng anh mong là tụi em sẽ làm được nhiều những cái buổi club mà debating như vậy, bởi vì suy cho cùng á, thì chúng ta sống trong một thế giới mà đâu có phải sống có mỗi một mình đâu. Chúng ta cần phải tranh biện và mình phải biết được là mình đúng chỗ nào, mình sai chỗ nào, cũng như là tìm những cái lý do để có thể bảo vệ cái ý kiến của mình. Thì debating là một trong những kỹ năng như vậy. Walter Yeo là một huấn luyện viên đã từng giành rất là nhiều thành tựu. He Ministry of Education in Singapore, Invitational Debate Championship of 2010 and National Champion and Best Speaker of the Tournament. Đó, ngoài ra thì he won the World Scholars Cup Singapore of 2012 and Harvard World Model United Nations in Rome in 2016, Assistant Chair of Social Cultural Committee. Rất là nhiều những cái title luôn. Và ở cái tập này thì chúng ta sẽ cùng nhìn ngắm thế giới ở một cái perspective khác. Đó chính là nếu các bạn tưởng tượng cả thế giới là một ngôi làng, thì ở trong ngôi làng đó bạn sẽ là một công dân như thế nào? Và nếu như mà mỗi một cái ngôi nhà đó nó mang một cái nét văn hóa riêng, thì làm sao bạn có thể giao tiếp, làm sao bạn có thể giới thiệu cái văn hóa đó ra thế giới về những giá trị của mình, cũng như học hỏi được nhiều thứ mới. Nếu bạn nhìn thế giới là một ngôi làng thì tất cả mọi thứ nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Và chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện của IELTS FACE-OFF buổi tối ngày hôm nay, cùng với chủ đề là Global Village. Là chúng ta sẽ cùng gặp gỡ Phoebe, Trần và nhân vật khách mời của tối nay là Walter Yeo. Hi guys! Oh, and no, I was not sleeping in the bush. I was sleeping on the grass. But on such a great morning like today, I wonder what everybody else is doing to enjoy their lovely morning. 좋은 아침입니다. 오늘 뭐 하세요? Hi! Oh my god, what language is that? Does anybody know? I think it's Korean. Oh! Hi! Wow! I think where are the forks and the spoons? I don't know how to eat this. Good morning, how are you? Woo! Hi girl. Hi. Wow, I think I've really been in an environment where I'm just basically shown all these cultures. Hi, sawadika. Thai. Wow, okay. I think, I think I've been transported to a very globalized environment right now. And of course, I think today's IELTS Face-Off topic is probably going to be on being a global citizen. So
that's probably one of the signs that the producers are giving me, right? So let's see what guest we have today, and I think our guest is going to be super interesting, so follow me and we'll start. Here comes our guest. What are you? 2010 Singapore National Champion and Ministry of Education Invitational Debate Champion. And next, Phoebe's IELTS on the go journey will reach to the north of Vietnam, and we will also have a chance to meet these cutie girls with their speaking English stories, and surely be hungry for the great tips from the show. All will be brought to you with the discussion between our charming host Phoebe Chen and British Council IELTS expert Oliver Holmes. Be ready to face off our special guest right now. This time we're going to have somebody who is the coach of many, many Vietnamese youths and who are looking to bringing them overseas to participate in some of the top-notch debate competitions. And he's also a global citizen himself because, global citizen is a term that's very familiar with him. And of course, today we have him right here to sit with me and kind of share his own little story. So why don't we welcome Walter Yo. Thank you so much for the introduction, Phoebe. So what is your definition of global citizen? I think there isn't one definition of what it means to be a global citizen. It's one of those terms that different cultures, different countries have different expectations. But I think what can generally be said is that it's about, one, understanding the world around you. So which means to have a understanding, appreciation, and knowledge of that entire international community around you, finding out and becoming comfortable about what your role is in that, and a heavy emphasis on global citizenship, I believe, is being civic-minded, being able to identify how you can make things better for the next generation. I think that's what it means to be a global citizen. So there's a lot of instances here in Vietnam. Traveling has become a big thing here in Vietnam. Young people love to travel, and I myself love to travel as well. But there's also a set of people who think that they can travel and those experiences are enough, and they're willing to invest their whole savings in traveling for that global experience. What's your impression on that? So I definitely think there are a lot of benefits to traveling, but I think it's a lot about how we choose where we go and the reasons for doing so. So I think it's always about making each travel experience a learning experience. Not just booking a tour and then doing nothing the entire trip, but taking ownership of the trip and taking ownership of the entire experience. If you do that and if you approach it from a learning perspective, I think that's where traveling can really be a learning experience, definitely worth that kind of savings. What's your view on real life learning as compared to educational learning? I wouldn't say that one is more important than the other, but I would say that they are both equally important in that they complement each other. So I think a lot of times, and this was maybe particularly true for the older generation, they were very much schooled, and I mean physically schooled, to think that everything happened within the four walls of a classroom. And I still think that that is very much important. But I think the out-of-classroom learning, the everyday learning, the experiential learning is as important because that's where it takes what you learn in theory into the real world. And that's where the practical aspect of growing and learning comes in. So for yourself, you're a Singaporean citizen. What percentage in you is Singaporean and what percentage in you is global? I like to think 50-50. 50% Singaporean and 50% global. What type of global? Definitely more Asian focused. Being a global citizen is always knowing where you came from. It's never losing sight of what you are, what your community, your culture is. And I remember my history teacher, he'll be very proud of me at this moment. He was always telling us, we need to learn about history because we need to know about where we came from in order to know where we're going to be going. And as cliche as it sounds, I think it's very true. So why I say 50% Singaporean is because I think it's important to never lose sight of what made you the person you are. But I would say the other 50% is the global experience because that's essentially where I started to essentially live my adult life, right? Traveling from country to country, meeting students from a variety of different cultures and working with them to make them global citizens as well. I think that's the other 50% that I'm very interested in. So if I were to put a number to it, I would definitely say 50% Singapore and 50% global experience. So, one of your highlights of your profile right now is debating,
right? And what skills are needed to be a good debater, in your opinion? All right, and this is where the answer is gonna surprise you. Okay. Surprise me. You really just need to be passionate about debate. As a coach, we often tell teachers, we often tell parents that it's better to have a student who is passionate about debate and being willing to learn, who will make the best debater. Think of it like pottery, right? When you have clay that is willing to be molded and to be shaped, that's when you can make, a beautiful sculpture. So, in debating, how much of it is winning and how much of it is coming closer to the truth? Well, in most debaters' careers, I would actually say we lose more than we win. Yeah. It's very almost impossible to have an entirely perfect winning streak. You can learn a lot from losing as well, because it's about that experience and you become better. So if you ask me, right, how much of it is winning and how much of it is discovering the truth, I would often say that it's not about winning per se. As for the truth, I would often say that maybe that's a little bit more where debate falls into place. You learn a lot not just about yourself and from your research and your own experience, but sometimes you also learn a lot from your opponents. Sometimes you get opponents who are much better than you. And that's how I learned. I wouldn't say that one's more than the other because you can't really know how often you're going to win or lose. But I would definitely say that it's a little bit of a mix of both. And being prepared to be open to winning and losing, and also being prepared to be open to new ideas. And that's really where the learning debate comes in. Yes, a lot of the times we want to win, but the losing process is really important, and sometimes it takes a lot of loses to get to a win. So you mentioned a little bit about the skills that you guys portray to the students. Now, if you were to summarize all of those skills into 5 quick tips that me, let's say as a debate dummy, can really learn, and all of our audience here can learn as well, what will it be? 5 very quick tips, 5 sentences. Oh, I can do it in 3. Okay, 3. So what we believe you need to do is to think critically, to be able to analyze things in a very holistic manner, to be able to write creatively, because at the end of the day, a lot of it is also about preparing and getting ready for your different speeches. And lastly, to speak confidently, because debate is an art of persuasion. So sometimes no matter how much you write, at the end of the day, it's about how you're able to convey the message. So think critically, write creatively, and speak confidently. These 3 things will make you a great debater. At the same time, I think if you did these 3 things well, you would also probably do very well in IELTS. And you would also do very, very well in life. Yes. That's great. Thanks a lot for kind of sharing all of that with us. Not at all. And I think, our producers have a couple of challenges for both you and I, and I'm excited to know what they are. And of course, I'm also excited to challenge Walter to the IELTS challenge coming right up next. So welcome to the IELTS challenge, and this is the debate challenge. Now, we have to debate against each other, and our topic is, should men go grocery shopping? I'm for, you're against. Each of us has 30 seconds. Are you ready for this? I am ready. All right, get set, go. I believe men should go grocery shopping because it is a break from the normal daily life, and men is able to go grocery shopping will also add variety to his life. So I believe men should go grocery shopping because grocery shopping adds variety. So I think men shouldn't go grocery shopping because I think men are poorly equipped to go grocery shopping. I actually think it's in everyone's best interest for men not to go grocery shopping because we're more likely to make poor choices. But to address what you've mentioned, I think that men can get a lot of better opportunities to take different kinds of breaks where they can actually add value to the household. So we believe that men play a critical role in the household, but maybe not just by grocery shopping. While being poorly equipped, in your opinion, I believe that that is a small portion of the whole population. The majority of men nowadays are able to have able to receive a lot of good education. About 10 to 20% of men who do work also cook. So at the end of the day, poor decisions and poor information is not a reason as to whether they should or should not do something. As you quite rightly actually mentioned, it's only 10 to 20% of all men who are actually equipped to do so. So that's why in a majority of instances, we think men are unequipped to go grocery shopping. But more importantly, it is about how we can actually maximize different talents. So if men aren't actually best at doing grocery shopping, we believe that they can be better delegated to other roles. So it's really about finding where we are best deployed within the household
and doing those jobs. So for example, even if they wanted to take a break, men could take a break by doing more other types of household chores that they might be better suited for, such as carpentry or... Thank you very much for being able to fix cars and bicycles and doing other household chores. But this is another thing. It is about, being able to do many, many things at the same time. And I believe that, yes, men do have other avenues to kind of spend their time and making their relaxation more cathartic. I still do believe that, grocery shopping should be a major part of that aspect. It doesn't mean that he has to do grocery shopping all the time. It is about segmenting his time so that at least he can contribute to the grocery shopping in some way or another. So I think it's definitely fair to say that it's not a zero-sum game, whether it's grocery shopping or nothing. But what we do need to understand is that everyone has limited time. So given the limited resource, which is time that most men have because of work and other things, we believe that this can be better spent, doing other types of household chores, which we think they may be better at. Your conversation brings me to a recent research that the researchers at Harvard University has done. In the sense that our time now is quite, I would say it's not fixed, but it is very warpable. It's very dynamic. So there are people who can literally hack their sleep. So being able to sleep 4 hours from their regular sleeping schedule at 7. So at the end of the day, yes, men do have limited time, but this does not mean that that time is completely fixed in that way. And yes, on the one hand, you want good food on the table, but you also want to develop your man into a person who can potentially do so. Nothing is done right at the beginning. Everything needs some kind of training, and men, I believe, can receive that kind of training. Okay. So definitely I agree that they can receive that kind of training, but that's why I'm not saying that men should never do it. I'm saying at this point, maybe they shouldn't do it. It's really about time and experience. So maybe what we should do is instead have some kind of policy where we train men to be ready to essentially take on this really important role of grocery shopping. And then when they're ready, maybe take on that particularly important task. But at the moment, we think that their time, given their limited time and the resources and knowledge that they have, maybe might not be best for them at this point. You agree with me? But the debate is men should do it now. Thank you for participating with me in this challenge. No, not at all. But on a side note, I do believe men should go grocery shopping. And so do I, and your family will be extremely happy to hear that. So great to have you here today to speak to all of us. So if you were to kind of share with our audience 3 vocabulary that's related to this topic, what will it be? So definitely first off, globalization. Yeah, globalization. Secondly, passion. And thirdly, perseverance. Perseverance, I love that. Right. Okay guys, so hopefully you learned a lot from this session, and always remember to have a lot of passion in your process of studying for IELTS. Definitely persevere through all of those hard times, and globalization. So have a good command of English so that you can travel the world and work with many different types of people. Right, so thanks so much, Walter. Not at all, thank you for having me. Absolutely. And guys, next up is the tips section with our IELTS expert. Stay tuned. Coming up next, let's get back to the master studio of IELTS Face-Off with Phoebe and our British Council IELTS expert Oliver Holmes. Set of handy tips is ready for you. And next, IELTS on the go journey has traveled further to the north and has its first stop in Nam Định with Lê Hồng Phong School for Gifted. Are you excited and curious about the stories that these cutie school girls gonna share? We know you do. But first, let's get to the master studio with Phoebe and our IELTS expert right now. Hey, I'm so glad to have you back in our studio. So this time we're talking about the global village. Do you have any sentiments to share? Absolutely, yeah. I mean, obviously the world is becoming increasingly interconnected, and I think I'm probably part of the movement. I've lived in several countries, and now obviously I'm living in Vietnam, and all of my students are pretty much intending to go abroad and study in other countries. So I think there's a lot of cultural interchange happening right now. So today we're going to go to Nam Định. The school is called Lê Hồng Phong, right? And so let's see what Nam Định people have to say about English. Okay, so Khanh, take us away. Take us on that journey to go to Nam Định on IELTS on the go. And one of the
greatest specialities of Namding City is Lê Hồng Phong High School for Gifted, with top-honored tradition of educating and training excellent students. And here I am at Lê Hồng Phong High School, and I'm bringing you our 5 talented students who will talk about learning English and about IELTS, obviously. And studio, are you excited? Woo! I'm so glad to meet all of you here, our bright students from Lê Hồng Phong High School for Gifted. Let's start our talk about learning English and IELTS as well. And I'm really curious about your methods of learning IELTS. Can you share with me? The first time I got exposed to IELTS when I was in grade 9. This time I decided to take a pre-IELTS course in an English center. I think that's a really good idea when you first got no idea about IELTS, but you start to go to an English center and they have you a lot. So what about you? I do not have much time to go to an English center, so I choose study English by myself at home. So what about the difficulties about self-study? I have some difficulties, especially with my English speaking, because I think that if you want to learn English speaking well, you need a native speaker that can help you, but in internet you do not have it. And one interesting thing I really need to tell you guys is that the show will offer you a golden chance of real-time speaking test in IELTS. Sounds cool? Yes. And you guys will also have a chance to, work with examiner, because the examiner will directly ask you guys from the studio and give you guys evaluation after the test. Yes. So your mission today is to choose 1 in 5 these beautiful ladies to take part in Voice of the Week. That's quite hard. Who will you choose? Me? Yeah. Oh, Pasha is better than me. No, I'm not confident. No. Yeah. They tell that you're confident. Be confident. Quite nervous. Oh no, please don't be. Be confident, as you are now. Thank you for your tips. Yes. So are you ready to face off? Yes. Off you go. Fighting! Fighting, Khanh! She's absolutely ready for the speaking test. Are you ready for IELTS Face-Off? I hope so. IELTS Face-Off. Earlier, Khanh was chosen to be voice of this week. She looks a bit nervous, but appearance cannot tell the whole thing. Let's see up next, will she be confident enough to conquer the real-time speaking test? And next, speaking part 3 will not be a monster anymore. If you know the tricks of the safe approach to this part, Oliver Holmes and Phoebe Trần are going to share with you in the next part of this episode. Save the best for last. You know it, we know it. And the last best things of the show comes to you right now. Hi, welcome to the speaking test. Can you tell me your full name, please? Hello, nice to meet you. Now, in this first part, I'm going to ask you some questions about yourself. Let's talk about your hometown or village. What kind of place is your hometown or village? Oh, well, I was born in a small city in the north of Vietnam called Nam Dinh, which is about 19 kilometers from the capital. And this city is 750 years old, and it is often called the textile city. Now, I'm going to give you a topic, and I'd like you to talk about it for 1 to 2 minutes. Before you talk, you'll have 1 minute to think about what you're going to say, and you can make some notes if you wish. And here's your topic. I'd like you to describe a public speaker that you really admire. Well, I would like to describe Mr. Barack Obama, which is the president of the USA from 2008 to 2016, as a public speaker that I really admire. Although he was not trained as a professional speaker, he is considered as one of the greatest speakers of all time. It was so impressive for a president. I know that
politicians always try to influence people with their speeches. But in fact, just a few of them are memorable to people. But Mr. Obama did it so well. Let me give you an example. Last summer, he came to Vietnam and he gave a speech to thousands of students and businessmen in the National Convention Center. And in just 30 minutes, he gave a vivid impression on Vietnamese people's mind. Because as well as he expressed the hope that the relationship between two countries will be developed in the future. He also showed that he was very knowledgeable of Vietnamese culture and history. I mean, I think it's very important for a public speaker to know who is his audience is. And his speaking style is also very remarkable. He knows how to put short pauses to attract attention. He uses hand gestures so often to be more natural. And he often uses impressive metaphors and repetition to emphasize his messages. Thank you. Now, in this next part, I'm going to ask you some questions related to public speaking. First of all, let's consider the skill of speaking. Do you think public speaking is one of the most important skills that teachers should develop in young learners? Sure. Along with reading and writing, math skills that are often taught in traditional school, I think public speaking is also really important. Vietnamese students are often told to be well-behaved and obedient, and they are often nervous and scared to speak out loud their opinions. So I think there must be classes where teachers encourage students to express their opinions. Thank you very much. That's the end of the speaking test. Whoa! How was your test? I was so nervous. I wasn't perfect. Yeah. But I tried my best. You try your best. That is the best thing. Best thing of the test. Now let's check it out what the examiner would talk about your speaking test in the evaluation part. How do you think she did? Well, one of the things that I'm really impressed with most of the people who've come on this show is the fact that their pronunciation is really clear. So great pronunciation, very clearly spoken. I did notice a few mistakes in terms of collocations or the word order that she was using. For example, she said that Nam Dinh is considered as one of the most worth living cities. So there's a problem with the word order there. I think maybe we need to change the words to the most livable cities. She also said the living pace, not too fast. I think we need to add some words there, like in general, the pace of life in Nam Dinh is a little bit more leisurely than in other urban areas. Generally, I thought there were some word order problems throughout her speech. Again, I think it's great with any student who's got problems with grammar to write it down to see how the grammar should look on the page and to be particularly aware of the word order problems when you're speaking. And I really want to say thank you so much, our lovely girls from Lê Hồng Phong High School, for your confidence, for your brightness, for your hospitality. It's such an honor for me to meet all of you here. Definitely next time I will see you again. I think speaking can be quite a daunting task for a lot of people because they don't really know what to say, and they're worried about their pronunciation, they're worried about their grammar. Now, in terms of the speaking part 3, which is the longest speaking section, what are some of the tips do we really have to give to these students so that they can be a lot more comfortable? And that's going to be the next section in our tips section. So guys, if you're one of those people that are extremely worried about speaking part 3, take a look at the next upcoming clip, and then we'll discuss more with Oliver on that. Giving examples is a good way to expand ideas in speaking part 3.
Most questions revolve around various aspects of life, so it shouldn't be too difficult to think of a relevant example. Master expressions that describe comparisons, similar or different, reasons, problems, and solutions. This area of vocabulary can be acquired by reviewing writing tasks 2 essays. So when it comes to speaking part 3, what are some of the tips so that people can be extremely confident and do the speaking part 3 section really well? Okay, well, first of all, I'd say that if you've planned really well for your writing test and you've prepared a lot of ideas for lots of different topics, then you've basically already prepared for speaking part 3. Speaking part 3 is the time when the examiner is really trying to maximize your English. So this is the time for you to show off the longest sentence structures, the complex sentence structures that you have, and also to show off the more formal vocabulary. So I would say that the vast majority of vocabulary that you'd use in a formal essay is also useful for the part 3 of the speaking test. Do you think it's smart for people to give a lot of examples just to lengthen their answers? I think really you have to be careful maybe to not make your answers too long. I mean, an ideal answer could be between 20 perhaps and 40 seconds, but you don't want to actually speak an entire essay. You want a mini essay. Yeah. So a very short introduction giving some sort of context to your answer, then maybe 3 complex sentences which develop different aspects of the story, and then a very quick conclusion. So as a global citizen, what are some of the vocabulary that you have to kind of share with our audience? Okay, yeah, well, I come from England, which is a very multicultural society, and I think it's interesting to think about the differences between multicultural and monocultural societies. Mono meaning one, multi meaning many, and to think about things like the sociological terms would be homogeneous societies or heterogeneous societies. So a homogeneous society would be a society where everybody has similar beliefs and uniqueness is not really prized. Whereas in a heterogeneous society, that would be a society with a very wide range of views and perhaps prizing individuality and individual ideas more. All right, thanks so much for coming by. I think it's been a great chat. We'd love to hear more and more of your global experiences and also your life experiences here in Vietnam. Yeah. Guys, everybody has a chance to be a global citizen. Take the IELTS exam, maybe prepare for a study abroad option. So make sure you go onto our webpage, go onto our YouTube, go onto our Facebook, and really just interact with us. There's a lot of free resources there. The tips are all there. Or also just to always be open-minded. Read books, watch videos, read the news, watch the news. Some of us may argue that globalization is the perfect transition into modern society. Some of us may say that globalization makes societies even worse than they were before. Whichever side of the conversation you're on, I'm sure there's going to be a lot of discussions for you and your friends after the episode today. So that's it for me for now, but as always, keep on talking, keep on discussing, keep on studying for the IELTS, and for sure you're going to be amazingly good at all of this English abilities. I'll see you next time. Bye. Ciao, ciao. Các bạn đã vừa đến với một tập full về chủ đề Global Citizen. Hy vọng rằng tập này cũng sẽ mang cho các bạn những cái cú hích về động lực, bởi vì ngày mai cũng là một ngày bắt đầu năm học mới rồi. Đàn Tiến Vũ hôm nay cũng đi ngủ sớm nè. Hôm nay Chill with Coconut giỏi quá, đã nốt lại rất là nhiều những cái từ và cụm ở đây để cho các bạn có thể cùng học với nhau. Để anh hiển thị lại ở đây nha, để cho các bạn có thể cùng học ở trong một cái tập rất là thú vị với nhân vật khách mời là Walter Yo. Và một năm học mới cũng bắt đầu với lại cả team của IELTS FACE-OFF, thì tụi mình cũng biết là các thành viên trong crew thì cũng thường là rất là bận rộn, cho nên là một năm học mới chắc chắn cũng sẽ là một thử thách cho những cái thành viên ở trong crew ở rất là nhiều những cái vai trò khác nhau. Nhớ bằng giờ này một năm về trước, khi mà tụi mình vẫn còn phải đối phó với Covid-19 thì tụi mình cũng có một crew rất là xịn, và crew cũng đã quyết định chào sân năm ngoái bằng một cái video để giới thiệu về rất là nhiều gương mặt. Đây cũng là một trong những cái sản phẩm rất là thú vị của lứa mới giới thiệu ra mắt mọi người, nhưng mà năm nay vẫn chưa thấy. Bây giờ chúng ta cùng xem lại cái video của năm ngoái nha, để thử xem là các bạn năm nay có chuẩn bị một cái sản phẩm nào để chuẩn bị ra mắt crew với tất cả các bạn fan hay không.
Hello everyone, Season 7, a very special season is coming in the COVID-19 pandemic period, and right now, all the IFO members are flaring with fighting spirit against COVID-19. Let's join us. Trái đất tôi yêu màu xanh, xoay vòng quanh mặt trời. Cô viết xe đi thật nhanh, trong tình yêu, tinh thần luôn rạng ngời, áo trắng xin mạnh mẽ lên, kiên cường thêm qua hàng đêm vì mọi người vẫn luôn trao niềm tin lên đôi vai suốt bao ngày. Nào mình cùng đón ban mai dịu em, xoa bàn tay, xoa sạch đi vì quần hạnh phúc khi đeo khẩu trang. Quên buồn đau, không được nghĩ tiêu cực vì chúng ta là Việt Nam, không ngại chi luôn bước đi và vì chúng ta là Việt Nam, yêu thương những tâm thân này. Nào mình cùng đón ban mai dịu em, xoa bàn tay, xoa sạch đi vì quần hạnh phúc khi đeo khẩu trang. Quên buồn đau, không được nghĩ tiêu cực vì chúng ta là Việt Nam, không ngại chi luôn bước đi và vì chúng ta là Việt Nam, yêu thương những tâm thân này. Covid xin nhanh đi đi. Và rồi thì tất cả mọi thứ cũng qua đi đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì chắc chắn là các bạn cũng có được một ý thức rất tốt, đó chính là cần phải đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi. Không có quy định khắt khe như trước nữa, nhưng mà hãy nhớ bảo vệ mình ở nơi công cộng nha mọi người. Và cái văn hóa đeo khẩu trang cũng là một cái văn hóa rất là đáng yêu. Và anh cũng xin được chúc cho Đàm Tiến Vũ nè, Kinsa, các anh chị em ở trong cái group này vẫn còn đang theo dõi. Ở trong group này thì có rất là nhiều những cái khán giả đang là học sinh cấp 2, cấp 3, thì ngày mai sẽ là một ngày rất là trọng đại. Trọng đại mang tính chất hình tượng thôi, tuy nhiên là các bạn cũng sẽ phải dậy sớm hơn nè, rồi cũng phải chuẩn bị quần áo sạch sẽ đẹp đẽ đúng không? Ăn sáng đầy đủ nha, nhớ là đừng có bỏ bữa sáng nha. Nhớ đem theo nước để uống nước đầy đủ, vì ngày mai cũng sẽ là một ngày rất là quan trọng dành cho mọi người. Hôm nay trực sóng anh không biết. Cho nên là I have no idea, cho nên là em hơi buồn rồi. Sao lại buồn? Không biết là tại sao lại buồn. Không sao mà em ơi, nỗi buồn vui nó cũng như mưa nắng mà đúng không? Và nhiều khi người ta nhắc nhau để nhớ là mình cũng đang biết buồn biết vui chứ không phải là bị trơ cảm đúng không? Đó. Đỉnh quá Reup ơi, Trang thật sự sắp 10 giờ tới nơi rồi, cố lên nào cả lớp ơi. Cố lên, học chăm quá. Tuyết ơi, giỏi, Tuyết ơi. Đỉnh. Thêm một tí nữa thôi, con Minh từ mới học một từ mới mà một từ mới mà bạn đã học được trong bài. Yay. Yo. Study IELTS with IFO. Mày về sửa Nhất Sơn. Đó, năm học mới đã bắt đầu rồi. Ok, toán nè, lý nè, hóa nè. Hồi đi học anh sợ nhất môn gì? Hồi đi học có một môn anh học không giỏi, đó là môn hóa. Và môn thứ hai nữa anh cũng không học giỏi, bởi vì nó nhiều số quá, là môn sử. Đó. Nhưng mà bây giờ thì anh nghĩ là nếu mà được học lại mấy môn đó thì mình có cái cách tiếp cận khác, nó sẽ thú vị hơn. Tại vì hồi đó thú thật là cô giáo dạy hóa làm anh sợ, cho nên là anh sợ môn hóa. Đó. Nhưng mà anh vẫn học giỏi nha, không phải là học dở đâu nha. Mai là mùa khai giảng cuối cùng của tôi, là sau đó là bạn cũng sẽ bước vào một cuộc sống mà không có học kỳ, không có khai giảng, nó buồn lắm nha. Cho nên là Việt Hưng ơi, Việt Hưng phải trân trọng từng khoảnh khắc này, và cũng phải cảm thấy rất là vui khi mà mình vẫn còn được gặp nhau face to face. Bởi vì mấy năm Covid vừa rồi cũng nhớ nhau dữ lắm rồi đúng không? Cho nên ngày mai khai giảng cũng sẽ rất là đặc biệt và quan trọng. Tối nay cũng sẽ không học nhiều đâu, chúng ta sẽ nghe nhạc nhiều chill và nói chuyện với nhau một chút trước khi tụi mình đi ngủ. Couldn't capture that bright infinity inside your eyes. 밤 내게 날아가 미란 것도 이젠 지나 어셈이 너를 만나 Never end forever baby you are my universe and I just want to put you first and you
'cause we come from different sides. You are my universe, and I just want to put you first. And you are my universe, and you make my world light up inside. My universe, my universe, my universe, and you make my world light up inside. Надихаєш мене ти, зірки щирої любові, доброти. Створюєш ти світ, де від щастя серце полум'ям горить. Тільки я, тільки ти, паралельні світи, нас єднає мелодія та різні кольори. Кожен день і щоночі мрію я зустрітися з тобою, всесвіт, співай зі мною. No one can naraka. When I'm without you, I'm crazy, child. Oh, son jaba. We're made of each other, baby. You are my universe, and I just want to put you first. And you are my universe, and you make my world light up inside. My universe, you are my universe. I just want my universe. You are my universe, and my universe. Now it's time to study IELTS. Các bạn thân mến, vừa rồi chúng ta đã vừa mới nghỉ giải lao đôi chút đúng không? Học hành lúc nào cũng căng thẳng, cho nên là đôi khi chúng ta cũng phải có một chút xíu âm nhạc vào. Mình thì mình nghe nhạc không hiểu, nhưng mà mình thường là mình làm việc lúc mình nghe nhạc. Mình dùng Spotify mà âm nhạc nó gắn với mình gần như là cả ngày luôn á. Ví dụ như là ban đêm cũng nghe những cái playlist của ban đêm, rồi đến lúc mà buổi sáng đi làm trên đường từ nhà đến đài truyền hình cũng khá xa, khoảng 16 cây số là cũng nghe nhạc. Sau đó thì về nhà thì mình thường xuyên nghe nhạc luôn. Và các bạn có thể chọn cho mình những cái dòng nhạc mà những cái thể loại âm nhạc khiến cho mình cảm thấy thư giãn hơn. Và đặc biệt là nếu mà các bạn là những người có năng khiếu âm nhạc thì có thể chơi nhạc, hát vang lên những lúc mà các bạn cảm thấy mình bị stress, đúng không? Thì đó là cách để có thể xả stress được tốt nhất, đúng không? Đó cũng là những cái lời khuyên của mình. Hy vọng là chỗ này chỗ kia ở trong cái show buổi tối ngày hôm nay với chủ đề là Hello Tomorrow, xin chào ngày mai. Ngày mai là một thứ rất khó đoán, không? Ngày mai mình đã chào ngày mai lại chào ngày mai nè nữa. Đó là một cái hành trình nó cứ nối với nhau, và cứ mỗi một ngày mai thú vị thì sẽ khiến cho bạn có một phiên bản tiếp theo của mình ngày mai thú vị và hoàn hảo hơn, đúng không nào? Và sẵn cái nói về cái câu chuyện liên quan đến về giáo dục, về âm nhạc thì mình sẽ mời các bạn theo dõi một cái video. Đây sẽ là một cái video về Jaden, một cậu người New Zealand, gốc Việt, đó, một nửa Việt một nửa New Zealand. Bố thì là người Malaysia nữa cơ, nhưng mà là quốc tịch New Zealand. Là một cậu bé cũng đã từng chơi được rất là nhiều nhạc cụ và nổi lên thông qua cuộc thi như là The Voice Kids, đúng không? Anh nhớ không lầm là The Voice Kids. Và Jaden cũng đang chuẩn bị cho năm học mới. Tuy nhiên là cậu cũng không quên chia sẻ những cái niềm vui của mình. Cậu này cũng hoạt động thể thao nè, rồi cũng có chơi nhạc cụ nữa. Cho nên các bạn ở nhà, mình thấy có Kinsa là mình biết Kinsa có chơi thể thao. Không biết là các bạn nhờ đàm tiếng vũ trường gì đó có chơi thể thao gì hay không, hoặc là có một cái năng khiếu âm nhạc gì đó hay không. Thì bởi vì mình luôn luôn tin rằng là những cái đó là những cái thứ cực kỳ cần thiết để cho phát triển nhiều nữa những cái tiềm năng của các bạn. Chúng ta sẽ cùng đến với cái tập một cái đoạn cắt ngắn ngay sau đây cùng với Jaden Nguyễn. First of all, let's talk about music because that's what you represent. Who has inspired your love for music? Of course, there's been a lot of people that have inspired me in this journey, but
I'll talk about two people in particular. First off, my mum, because when I first started learning music, I was only 5 and I was learning the guitar. At that age, it was quite hard because, you know, my hands were small, you know, I had a short attention span, you know, I could just think about food. But my mum was always there for me in the sense that even though she didn't need to, she was always learning with me. So when I first started learning it, I remember I was really nervous because I was like, what happens if I, you know, don't get this right? But every step of the way, my mum was there. She learned with me every lesson. You know, we practiced together. She was the person that really set my foundations for my love of music and for my passion. And until this day, I'm really grateful for that. And for my principal, he was actually the first person to teach me guitar. All the other teachers that they were like, oh, Jaden, he's too young. You know, his hands won't be able to reach all the chords. But my principal was different. He was like, oh, no, that's all good. You know, even though you're young, if you want to learn, then I'll teach you. And he really, really was a role model for me. And I could see just he loved teaching, and that really had an effect on me, yeah. Sometimes all you need is someone to have faith in you for you to keep pushing ahead, right? Definitely. Okay, so talking about pushing ahead, you've definitely pushed a long way ahead, right? Now, you're recognized on the streets in Vietnam, people know about you. How are you handling all of that public attention? Well, for me, I'm really grateful for everybody that's given me the opportunity to you know, come onto TV, do performances, and yeah, people do recognize me on the streets, and it is something quite special, and I always have to remember to stay humble, you know, because the main reason why I enjoy being like to be able to perform or maybe to go on TV is so that I can share my music with everybody. So after I competed in Vietnam Idol Kids in 2016, first, just people would see, like, they'd be, oh, isn't it that guy that, you know, was on TV? And from there, you know, lots of people were contacting me for shows, and it's really great. But for me, I also feel like education is really important. So, as you all know, I live in New Zealand as well. So in New Zealand, my life still stayed quite the same. I focused on music and academics a lot, while over in Vietnam, it would be more like performing. Any of your friends in New Zealand found out that you're a bit of a big shot in Vietnam? So over in New Zealand, sometimes my friends, they actually do see that I've done the show, and sometimes they even text me and ask, while I was doing the show, they were like, oh, are you in the middle of like doing the show over in Asia? And I'm like, yeah, I am. So even though, you know, some people, they do know me for that over in New Zealand, I still do try and keep all the, like, I still do perform in New Zealand, but it's more of just like a kind of pastime, I reckon. Whereas over here in Vietnam, you know, it's something that when I get invited to do shows, then I really enjoy it and I, you know, really participate. So I know that you don't just specialize in one instrument. You actually have a wide range, an arsenal of instruments you can play. Which ones are your favorites? That is one of the hardest questions that people have asked me. But I reckon guitar, flute, saxophone, and it's actually a hard one to pick a fourth one. Which ones are you bringing to the house today? Okay. So I actually did bring my favorite instruments. So I did bring my guitar, flute, saxophone, and I also brought the 2-string violin, the Đặng, over here as well. Would you like to give us a taste of, you know, a reel of all of your instruments? Yeah, now? sure. Let's Sounds do it. good. Okay, bring in the instruments, ladies. Okay, so your choice, whichever one you want to start with. Okay, so since guitar was my first instrument, well, I'm sure everyone knows the song Havana, so I'll just sing a little sentence from that.
Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. She took me back to East Atlanta, na na na. Half of my heart is in Havana. There's something about her manners. Havana, ooh, na na. Oh, Do a I'm full marathon. on. Okay. Next one. Next one, saxophone. This one is one of my favorite for many instruments, mostly because you can do more than one genre. But for this one, I'll be doing Summertime. Let's going east. Next instrument. Let's go east. Here we have the two-string violin, đàn nhị. This is Biao Giật Mây Trôi. Mây trôi trong xa xôi, em ơi anh vẫn đợi chờ. Does anyone want to sing with us? Một tiếng trao, hai tiếng đợi và bốn tiếng chờ, sao chẳng thấy đâu. Ooh, nice. Okay, we've got the next one. Oh man, you're even better in real life. Oh, thank you so much. Hi. I want you, you know I want you so bad, it's driving me mad, so start subscribing. Study IELTS. Các bạn đang theo dõi khung giờ của Now It's Time to Study IELTS, khung giờ học IELTS và được livestream trực tiếp ở trên YouTube của IELTS FACE-OFF vào mỗi buổi tối từ thứ Hai cho đến Chủ nhật trừ thứ Bảy. Và ngày hôm nay thì chúng ta còn cách năm học mới có đúng một đêm nữa thôi. Ngày mai là ngày khai giảng, ngày mai là ngày quay trở lại trường học rồi. Ủa anh... Rồi đến lượt anh Tada hát hả? Chưa. Có rất là nhiều người đăng vào cái khung giờ này trễ hơn. Không phải chỉ có những người đi học thì mới vào, mà còn có những cái bạn đi làm nữa. Mình nhớ có bạn Hương nè, rồi bạn Tuấn, và đôi khi Khôi Ngô cũng vào khuya khuya nữa. Thì nếu mà các bạn đang chuẩn bị đi ngủ thì đây sẽ là một cái video gần như là cuối rồi dành cho những các bạn đang chuẩn bị bước vào năm học mới. Video này là video của Phoebe và cuộc nói chuyện với lại chị Phi Vân, một trong những công dân toàn cầu ở tại Việt Nam, khi mà chị Vân cũng đã từng làm việc ở rất là nhiều quốc gia trên thế giới, là tác giả của nhiều cuốn sách rất hay về kỹ năng dành cho các bạn trẻ, rất nhiều trăn trở dành cho các bạn trẻ. Và chị Phi Vân sẽ cùng chia sẻ với chúng ta một cái câu hỏi, đó chính là liệu thế hệ trẻ ngày nay có phải là một thế hệ dễ buồn hay không? Bạn đã bao giờ thử nhận diện mình xem là về mặt cảm xúc của mình như thế nào hay chưa? Bởi vì suy cho cùng như là mình cũng nói đi nói lại rất nhiều lần, cảm xúc là thứ cực kỳ quan trọng. Đặc biệt là những bạn đã trải qua những cái dở ương của thời dậy thì, đúng không? Lúc đó mình thích người này, xong ngày mai mình không thích nữa, hoặc là thích quá trời thích luôn mà không dám nói. Mà khi mà mình đến một cái lứa tuổi, mình bắt đầu cảm thấy tại sao tôi lại phải học, và tại sao tôi lại phải gắn bó với lại những thứ ABC, XYZ như thế này đó, và tại sao tôi lại thất thường
sáng thì nắng, chiều thì lại buồn đó, và nhiều khi những cái nỗi buồn vu vơ đó nó cũng rất là khó giải thích, và cũng không biết giải thích cho các bạn như thế nào đó, bởi vì nhiều khi nói không có trúng các bạn thì các bạn lại nói là mình da dẻ đó, thì cũng tội nghiệp mình lắm. Thôi mình sẽ nghe cô Phi Vân có một cái bài talk để chia sẻ cùng với mọi người về câu chuyện là giới trẻ ngày nay liệu có dễ buồn hay không. Well, welcome. Thanks so much for coming, chị Phi Vân. I've been able to see you a lot, online on Facebook, and also with your books. And today's topic is on global citizenship, and you first transitioned outside of Vietnam in 1998. So, 1998 until 2019, how different is your view of the world now as compared to your view of the world in 1998? Wow, okay. I think 20 years ago I was basically so afraid of what's out there. I don't know what the word has for me. I don't know what the word means. I have no idea what's going on outside of Vietnam. 20 years later, I have to say that there's nothing scary out there. We have the potential and we have the capacity to be global citizens basically now. And we don't have to wait until 20 years later. Yeah. You know, what I think is really interesting, and I think we're such a lucky generation in the sense that we are consuming the world every day, right? On YouTube, on Facebook. Do you think that, there are certain things about the Vietnamese youths that will make them more afraid compared to, let's say, the youths from, let's say, Singapore, Hong Kong, or America when they go out in the world? I think there are three things that sort of affect how we see the world and how we basically see ourselves versus the world. First of all, because we're Asian, and genetically we are less developed than the West, and economically we are less developed. So for some reason we feel that we are inferior. The second is the exposure. I mean, if you travel a lot and you go out there and you meet people and you have the chance of your life to actually do different things, interact with different people, you find out that, it's not that scary. We're okay, we're pretty cool. And I think the last is that we haven't got an identity of ourselves. Because to be able to interact, to be able to integrate, to be able to be confident about yourself, first of all, you have to be confident with yourself first. You have to know yourself first. And you have to know the limitless, capacity that you have. You mentioned this term called the identity of the young generation, and it actually makes me remember, or it reminds me of something that I'm seeing quite a lot here in our society, which is mental health. A lot of the times mental health, is disguised in this idea of I don't know what I want, or, I have no idea who I am, right? And, I'm not happy. Do you think that is endemic to our society at this point in time, and are we the same as other countries? Does it prevent us from doing further things in the world? I think it's a generational thing, and it's happening among the youth in various countries and not just in Vietnam. However, in Vietnam we have a situation where we actually don't live our life the way we want it to be. We were born, we grew up, our parents told us what to do. Which school to go to, how to think, who to marry. I mean, you constantly have been told what to do with your life, and therefore you're living somebody else's life. So identity is not about you not knowing yourself, it's about you submitting to the fact that you have to live and you have to follow what you have been told to be able to live a life that seems to be a good life. Now, how did you break out of what your parents had for you? You don't want to know. Or society had for you? Oh, I want to know now. I think I have always been considered the black sheep of the family because my family is a very much teacher family. And I'm the only one who says, I'm not going to be a teacher and I'm not going to, do exactly what you told me to do because I don't feel like I'm living. I'm feeling like, I'm just like a robot following orders. I think you mentioned something that I identify with very well. I do think that it's good to be a little bit rebellious. When we grow up in our family, especially a Vietnamese or an Asian family, a lot of the times our thinking and our personality is shaped by our family. And for those that are able to kind of like
get out of that, then they're able to find themselves a little bit better. I'm not saying that we have to totally rebel and not following any values. We have great values in Asia and in Vietnam. For example, be kind to people around us. Stuff like that are the values that we should keep. But at the same time, to be able to integrate into the new world and to be able to be a global citizen, we need to experiment. I would use that word, not to rebel, but to experiment chunks of lives or experiences that we've never actually got a chance to go through before in our lives. Đó, các bạn thấy chưa? Như là cô Phi Vân vừa chia sẻ, chúng ta cần phải có những trải nghiệm. Và mình tin rằng là những cái trải nghiệm này sẽ đến với các bạn không sớm thì muộn. Nó hơi trớt quớt, nhưng mà nói đùa vậy thôi. Chúng ta đều có những cái cơ hội để trải nghiệm ở phía trước, đúng không ạ? Như là mình nghĩ, mình nhớ là hồi mà Sơn COS chia sẻ với mình là chưa bao giờ đi máy bay. Mình nói hết hồn, trời đất ơi, có những bạn trẻ vẫn chưa bao giờ đi máy bay. Sau đó mình nói là cũng đúng, bởi vì là nhiều khi những cái cơ hội trải nghiệm á, nó không đến hoặc là nó chưa đến, và đâu phải là ai cũng có cái cơ hội, tất cả mọi người đều giống nhau, đúng không ạ? Tuy nhiên là cơ hội nó sẽ có ở chỗ này chỗ kia. Đó thì mình cũng bất ngờ lắm, cho nên là mình nghĩ là các bạn cũng như vậy, hãy mở lòng ra trước những trải nghiệm, bởi vì là để có thể hòa nhập với thế giới theo kiểu của mình á, thì các bạn cần phải trang bị rất là nhiều những kỹ năng. Đó, ví dụ như là bạn ở vùng này, ví dụ là bạn tắm nước này, bạn sang vùng khác bạn tắm nước khác, hoặc là bạn ăn món này, hoặc là bạn phải sống với một cái văn hóa mới. Đó thì chúng ta có thể đạt được nó thông qua ngôn ngữ và thông qua những cái trải nghiệm giao tiếp. Ở phần sau khung giờ 10 giờ thì sẽ là một cái video rất là đặc biệt. Lần đầu tiên mình chia sẻ với các bạn một cái vlog ngắn về một cái trip ở tại Ấn Độ của một người bạn rất là thân của mình. Còn bây giờ thì sẵn nói về cái việc là chúng ta đang sống trong một thế giới với rất là nhiều những văn hóa, ngôn ngữ. Chúng ta có thể chọn nhiều cách để có thể giao tiếp với nhau. Ví dụ như là mình thì là người có thể giao tiếp tiếng Anh, rồi tiếng Pháp, thì mình có thể lựa chọn hai cách đó. Thì có thể có những cái nguồn thông tin mình lấy được thông qua cái ngôn ngữ đó. Các bạn cũng như vậy, có rất là nhiều cách. Khi mà bạn đang có nhiều thời gian để học được thêm ngôn ngữ mới thì tại sao bạn không học, đúng không nào? Để có thể giao tiếp được với thế giới theo nhiều kiểu khác nhau. Chúng ta đang ở một cái thời đại mà cả thế giới đang có rất nhiều ngôn ngữ, và việc bạn chọn ngôn ngữ nào để giao tiếp không quan trọng bằng việc là bạn sử dụng nó tốt như thế nào. Chúng ta sẽ nghĩ giây la trong giây lát, và mình nghĩ rằng những thứ mình vừa chia sẻ cũng sẽ match với lại những cái thứ mà các bạn chuẩn bị theo dõi ở đây. Một bài hát rất là châu Âu nhưng mà lại được hát vang lên ở một cuộc thi talent show ở tại Trung Quốc, và hai em nhỏ này thực sự là blown me away with the voice. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's burnt empty, when I am still and wait here in silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
raise me up. You raise me up. More than I can be. Hay đúng không mọi người? Rất là đỉnh luôn. Và nó học rồi bọn em bận lắm. Ok, thôi bận thì có thời gian thì làm chuyện nào quan trọng hơn thì làm thôi. Cuộc đời của chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn mà đúng không? Nhưng không có deadline làm lúc nào cũng được đúng không Ad? Quá đúng luôn. Lê Hồng Quyên, anh rất là thích cái spirit, cái tinh thần của em như vậy. Những thứ nào không có deadline bao giờ xong cũng được, nhưng mà hãy nhớ là ít ra cũng phải có một cái deadline cho bản thân mình, đúng không? Đó, cái self-esteem nó quan trọng lắm. Bạn vực tôi dậy để tôi đứng trên đỉnh cao. Bạn giúp tôi đứng lên để tôi đương đầu với khó khăn. Walk on stormy areas. Đằng sau anh đang xem là BTS hả? Ủa vậy hả? Bài này bài gì mọi người anh không biết. Nó cứ để random á. Những cái mà Gen Z đang xem. Chắc là BTS. Mà không biết là bài gì thôi. Để ý dữ ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với khung giờ thứ 3, tức là khung giờ truyền cảm hứng. Và ở khung giờ này thì cũng sẽ là một video rất đặc biệt dành cho, mình nghĩ là dành cho nhiều người lắm. Bởi vì như là mình cũng luôn luôn nói với mọi người á, cái việc chúng ta lựa chọn hành trình nghề nghiệp như thế nào nó sẽ ảnh hưởng cực kỳ nhiều đến việc là chúng ta vui hay buồn, chúng ta năng suất như thế nào, chúng ta sáng tạo như thế nào. Và không phải là đến lúc mà các bạn vào trường đại học thì các bạn mới cần chuẩn bị cho hành trình này đâu. Các bạn cần chuẩn bị sớm nhất có thể, thông qua nhiều nguồn khác nhau. Và đặc biệt IELTS FACE-OFF, IFO cũng là một cái hạ tầng như vậy. Tụi mình đã từng có rất là nhiều những cái series về hướng nghiệp. Và thông qua những cái series này thì tụi mình kỳ vọng các bạn là hãy nhìn nhận thật kỹ vấn đề, đó là chúng ta đang đi học, đang chuẩn bị cho cái hành trang nghề nghiệp của mình chứ không phải là của bố mẹ. Cho nên hãy thật dũng cảm, hãy nhìn nhận mọi thứ một cách thật là chi tiết, một cách thật là kỹ lưỡng để xem là mình có chọn với cái ngành nghề đó là phù hợp hay không. Và cái video talk tiếp theo sẽ là một câu chuyện của Nguyễn Lâm Thảo Tâm và chuyên gia tư vấn hướng nghiệp Phoenix Hồ từ Sông An sẽ chia sẻ cùng với các bạn, đặc biệt là các bạn đang học cấp 2, cấp 3, các bạn đang học những năm đầu của đại học và những bạn vẫn đang bị mất phương hướng về nghề nghiệp. Chúng ta sẽ theo dõi một cái video và trong video này sẽ là những điều đáng lưu ý về thế giới nghề nghiệp. Bạn đã chuẩn bị sẵn sàng những gì cho thế giới nghề nghiệp của bạn trong tương lai chưa? This episode we're going to emphasize on putting our knowledge to good use. So for the first episode, we have reviewed what it is like to understand ourselves. And in the next episode, we focused on understanding the career world and the metrics that can be used to measure it. And this episode will put both of the two previous episodes together. And what are we going to do next? What are we going to do next? We're going to be up to date. We will talk about what is it like in the real world of labor market. We'll talk about what the future, no, actually the current labor market needs from you and I, employee, right, workers. We will talk about everything about the reality. So let's step into that. And like you say, this episode is all about practicality. We don't just want to talk about dreaming. We want to talk about, okay, let's step into the dream and see how much we can actually implement it, yeah? So I would like to introduce you to the McKinsey report. They have a lot of report, but this report is very relevant to our episode. It was published in June of 2021 of this year. So it's about, and the report is really impressive, Thảo Tâm, and I think you will like it so much. So let me show it to you. Let's go to the screen and I'll show you the report. Yay, learning! Let's go right ahead. So the report is long and it's very easy to understand. Everyone in Vietnam can read it. The English is really easy to understand, of course for IELTS learners. But for those who don't have the vocabularies yet, they can always use Google Translate and it's easily understood. So if you look at it and you see the 4 boxes on the screen, right? Now, if you read the title of each box, can you read it out loud for me? I see 4 titles that are written as cognitive, interpersonal, self-leadership, and digital. Okay. My impression is that these are 4 titles
4 groups of skills that a future worker needs to have. Actually, current worker. Oh, current. Yeah. So when they did the research, they say this is the future skills everyone needs to have. But when they dig into the research, they actually see that these skills are already needed by you and I. So let's see if that's true for you and me, yeah? If you look at just the title, which one do you think would be your strongest group of skills? My strongest skill is definitely not self-leadership. You because sure? I am quite sure because you guys, I'm actually very bad at time management, and I think that would fall under self-leadership. Let's see later. Let's see if my let's speculation see. is correct. But personally, I think my strongest set of skills would be skills relating to interpersonal skills. Makes sense? Okay, all right. Which would be your not so strong? Let's be very realistic, your weakest. I would say definitely self-leadership for now, but I would also like to improve upon my digital skills, like digital abilities. Yeah. Okay. Now, Thảo, the core of this report is that they discover that there are 56 deltas, abbreviation of distinct elements of talents. So they don't want to use the word skills. They want to use distinct elements of talents because these units include not only skills but also attitudes. Oh. Yeah, so that's very interesting. Now, let's together use the word deltas, the one that they are using. So they have 56 deltas. They split it into 4 categories, like you said, the group of deltas, and you just listed. Now, let's see if you really write about your self-leadership as your weakest, because for me, knowing you after 2 episodes and now, I don't think so. But you are the one who decide, right? So let's read into the details of self-leadership, the delta, skills and attitudes. Yeah, read it. Okay, so for our first section, the cognitive section, I see... No, just read the self-leadership. Read the details and see if it's really your not so strong. Like you just the title, you say, Phoenix, this is not my strength. But I don't think so. So I'm challenging you, yeah. So under leadership, we see 2 smaller subcategories, which are self-awareness and self-management and entrepreneurship. Thảo, I want to challenge you. So under each group clusters, there are several bullet points. You don't need to read it out loud, but look at it and turn around and see, do I really not have it? Because I really challenge you in this area, yeah? Okay, so my first impression whenever I hear the words self-leadership is something related very closely to leadership, and my impression about the word leadership is something that is very rigid and something very disciplined. Let's see if that's true. Yeah. So I see 2 subcategories, self-awareness and self-management, and also entrepreneurship. And under the first category, self-awareness and self-management, I see the word integrity and self-confidence. Okay, maybe I am wrong because those are the 2 qualities that I feel very strongly about myself. So maybe I'm wrong. Yeah. What about entrepreneurship? Entrepreneurship. Oh, I see energy, passion, and compassion. So Thảo, it's very interesting that when we read the title, sometimes we label us a lot. We like, I'm not a leader, I don't manage my time well, you know, stuff like that. But if you read into the bullet points, then they would challenge you. Of course, there will be appendix where you read, you know, like the description, but I strongly encourage you to do it when you get home, and you will be surprised that, yes, I think you're very strong in this one. Yeah. Oh, thank you. So isn't that interesting that with the 56 deltas, right, they would push into 4 categories. Now, this is what you and I have to really face and confront for ourselves. They said, the report said that we need all of them. All of them? We need all of them. Very interesting. Yeah, we all need all of them. Of course, we will not be equally strong at all of them, but we need all of them to develop. Now,
Vừa rồi thì các bạn đã vừa theo dõi một cái video ngắn ngắn thôi. Tập full thì các bạn có thể xem lại ở trong danh mục playlist các tập của mùa 8 Viva Student Life của IELTS Face-Off. Nó là một cái series về hướng nghiệp mà mình nghĩ là hướng nghiệp nó cực kỳ quan trọng luôn. Ở trong vài phút ngắn ngủi vừa rồi thì chúng ta đã vừa được tìm hiểu về những cái kỹ năng cần thiết cho thế giới nghề nghiệp trong tương lai. Một cái thế giới nghề nghiệp mà nó ngày càng có càng nhiều nghề hơn, và những cái kỹ năng cần cho cái nghề đó nó cũng thay đổi và nó khác. Ngày xưa các bạn nghĩ mình là một người sản xuất truyền hình thì cần kỹ năng gì? Bây giờ người sản xuất truyền hình cần phải nói, rồi cần phải technique, rồi cần phải giao tiếp, rồi cần phải tính tiền, rồi cần phải tìm nhiều nguồn vốn, rồi cần phải be creative. Rất là nhiều những kỹ năng cần phải có nữa. Rồi bây giờ nó còn nhiều nghề khác, ví dụ nghề influencer, nghề tiktoker, rồi nghề làm hoa hậu nữa. Các bạn thử tưởng tượng coi, ví dụ là có những người làm hoa hậu full time như là Khanh chẳng hạn, thì đối với những cái nghề mà nó cái title nó còn lạ như vậy thì họ còn cần phải tự đi đào, tự đi tìm nguồn từ rất nhiều chỗ để biết được là để làm được tốt, đảm nhiệm tốt cái vai trò đó thì tôi cần những kỹ năng nào, đúng không ạ? Tôi cần phải có một cái body fit đó, rồi tôi cần phải có một cái gọi là sao ta, một cái đầu lạnh, đúng không? Một cái đầu lạnh, bởi vì là bạn sẽ phải đối phó với rất là nhiều những cái lời thị phi, lời ra tiếng vào ở trên mạng xã hội đó, cho nên là bạn luôn luôn phải có một cái đầu lạnh. Rồi cần nhiều kỹ năng khác, trả lời trước công chúng ra sao nữa, đúng không nào? Các bạn không tin là chúng ta sẽ thử xem một cái video của Nguyễn Thúc Thùy Tiên trả lời của một đài truyền hình ở bên Ecuador, tức là ở bên Trung Mỹ nha. Thì rõ ràng người ta cần rất nhiều kỹ năng để có thể giao tiếp với thế giới, và Thùy Tiên cũng đang giao tiếp với thế giới theo kiểu của một hoa hậu như thế nào. Chúng ta cùng theo dõi. Te veo, esta vez me encuentro acompañada de Tin, las Miss Grand International 2021. Tin, welcome to Ecuador, to our country. I want to know how has been your experience here in Ecuador. How do you feel? How people treat you? I feel very, very happy, very grateful to be here because everyone was so kind, so helpful to me, and I really love the weather in here. Also, I really love the food. The food, have you tried typical food? Yeah, I think I tried the one with the cheese and potato, the bowl with cheese and potato. I think Bolon. Do you like it? Yeah, I like it. I like it a lot. Also, I tried the ceviche, shrimp ceviche, but it's so good. I just tried the 2 dishes in this morning, but it's really, really good. Okay, you have to try one more dish that is delicious. That is encebollado. Encebollado. You have to try it because Okay, it's of really course. delicious. Tin, well, right now you are in this magnificent event. How do you feel? Are you nervous for tonight? I actually don't feel nervous for tonight. I feel excited more because I really want to see Miss Grand Ecuador 2022 because I saw her in the picture and she's very, very beautiful, and I think that through the picture, I think that she is a very strong candidate. So I can't wait to see her, to talk with her, to know more about her, and also to meet a lot of Ecuador people. When you became Miss Grand International 2021, how was that experience? I mean, what kind of things did you did for Miss Grand International? It's incredible. It's incredible experience for me. I never thought I could be Miss Grand International. Like the first Vietnamese woman to bring the Grand Slam crown for my country. I was very, very proud. And all of the experience right now for me is very, very unbelievable because, you know, I have a chance to go to the country that I never thought I could be here, like Peru, Ecuador, Colombia. They are so far from my country. It's 36 hours to fly to here. And I also, I not just meet them in the beautiful landscape, but also can go to charity work in the very, very far country like this. I have a chance to meet a lot of people, to learn more new culture and learn a lot of things from the people who are living in the remote area. Became Miss Grand International 2021, of course, I guess that it has been a really challenge, you know. Do you think that there's a difference between the girl that was before Miss Grand International and the girl that you are right now? I think the most important thing that I have more responsibility when I wear the crown. I have to be scared to keep my image to the people, and also keep on inspiring people. The thing that I focus the most right now, because I believe that beauty queen is not just beautiful and be the presenter or brand ambassador or something like that. You have to empower people and also inspire people. So that's what I try to do. And I think that right now, for my characteristic, I'm still the same girl
but I just need to like be careful more about my image, and also try to do a lot of charity work as much as possible to help the society get better. Thiện, of course, the final contest was really complicated. You were one of my favorites, I have to admit. Really, you were one of my favorites. You were between Ecuador and Vietnam. What do you think that the judges choose you? What do you think that maybe, what kind of thing do you have that the judges select you? I believe that when you got into top 5 or top 2 like that, you got already 3 Bs, of course, and ready to work, of course. I just think that the church, they see me like at a hard working, and I prepare like carefully a lot. Like every day I have my team beside me every day to, you know, like a lookbook layout. Every day they prepare for me a lot of things. I wake up very, very earlier than other people to just like go to the gym, to keep my body, to make up and do hair like completely beautiful when I go out of the room. So I just think that, of course, I have a little bit of lucky on the stage also, and also I think that the church, they can see my hard working and ready to work. So Thiện, tonight it's really a great night. You're going to impose the ribbon to Maria Emilia Vasquez, or Miss Grand Ecuador. Have maybe any kind of message or recommendation for her? Of course, I already answered that. I think that this message is for all the girls who's joining beauty pageant, because for me, if you try beauty pageant, you just be yourself. Don't try to be someone else to be the queen. And also don't be stressful, and try to learn from everything surrounding you. I believe that beside the crowd, the most important thing is a better version of yourself after all the experience, after all the challenges. So if you not achieve the title you want on the competition, but if you improve yourself, polish yourself a lot, then you can achieve a lot of things more than the title in the competition. It has been a real pleasure for me to meet you and to have this interview with you. I was forgetting something, because people really admire you, not just because of your beauty, because of your smart, really smart too. And they want to know, how is your heart right now? If you are maybe in love with someone, or you are just focused on your career. Wow. This is my first time when I go to like in the international news, they ask me about that. Normally just Vietnamese like newspaper, they ask me about that. But I'm still focused on my career, because you know the job of a beauty queen right now is a lot for me, so I don't have much time for love. Okay, can you please say hi to Full Farándula? Hola, Full Farándula. I'm Nguyễn Miss Grand International 2021. Now the time to receive her, the queen. She's from Vietnam, the first woman from Vietnam to win a Grand Slam pageant, and is winning Miss Grand International. She's here with us. Welcome, Thiện. Miss Thiện, bienvenida a Ecuador, a esta gala especial para ti. We are more than happy to have you here. This is a special gala for you. Estamos transmitiendo en vivo para que todos los fans de Ecuador y el mundo puedan acompañarnos en esta maravillosa noche. Okay. Hola, ¿cómo estás? This is my first time ever to be in Ecuador, and I was very, very happy, very honored to join a big event like this. I just want to say thank you to Miss Grand Ecuador organization to invite us to be here. For me and Mr. Nawat have to experience the new culture and also meet a lot of people, Ecuadorian people here. They're so nice, so kind to us. And I just want to give an advice for the new Miss Grand Ecuador 2022. And I think that will be my advice for all the girls who join in beauty pageant. Just be yourself and don't try to be anyone else. Don't be stressful and don't be scared of show your uniqueness to the world. Because I believe that everyone we have our own beauty. So if you are the one and only, you can be Miss Grand International. Thank you.
Just be yourself, đó là thông điệp của Miss Grand International Nguyễn Thúc Thùy Tiên gửi đến cho tất cả chúng ta. Đó, dù ngày mai là một ngày có vất vả đến bao nhiêu đi chăng nữa thì cũng hãy biết và tin một điều rằng chỉ có chính bản thân mình mới có thể thay đổi được nhiều thứ ở trong chính nội tại của mình mà thôi. Bạn sẽ sống một cuộc sống như thế nào, kiểu như bình thường hay là thực sự nổi bật, để cho mỗi một phiên bản ngày mai ngày kia của mình sẽ là một phiên bản ước mơ của nhiều người khác. Và như là Thùy Tiên đó, cổ đi Ecuador, cổ chắc chắn sẽ còn tiến xa, bởi vì là các bạn có thể thấy, giống như là các bạn admin của ở đây cũng comment, đó chính là cái tag response là xứng đáng 9.0, bởi vì rất là giỏi trong cái việc phản xạ. Và đặc biệt là trả lời trước media cần phải rất là bình tĩnh, bởi vì mình không biết trước là mình sẽ có những phản ứng như thế nào đối với những câu hỏi nhiều khi nó cũng lạ, nó kỳ kỳ. Đó thì bạn cũng phải chuẩn bị tâm thế đó, và cái response, reaction cực kỳ quan trọng trong những cái tình huống giao tiếp như vậy. Và ngoại ngữ là một cái nhịp cầu để có thể kết nối mình với thế giới. Ngày hôm nay thì một admin đó là Bùi Nhật Quang đang có mặt ở tại Denpasar, Bali rồi. Và thế giới là một nơi rộng mở và bạn hoàn toàn có thể có nhiều cơ hội để đi du lịch ở khắp mọi nơi. Mình có một anh bạn rất là thân tên là Linh Sơn. Đây, bạn có thể thấy trên bình nước của mình cũng có tên của bạn đó ở đây. Bilai Sham đó, Tada Bilai Sham, tức là mình rất là phục ý chí của bạn này, luôn luôn là một người chiến binh thực sự, ví dụ như là thích cái gì là làm cái đó, và nhiều khi làm nó theo kiểu chinh phục nó một cách rất là bình dân á. Sam cũng đã đi xuyên Ấn Độ với số tiền rất là ít ỏi, chỉ đủ mua vé tàu thôi, tuy nhiên là cũng giao tiếp được với thế giới theo một cách rất là riêng. Mình sẽ gửi đến các bạn một cái đoạn video ngắn từ cái hành trình của bạn Sam, coi như mình nghĩ giải lao thư giãn một chút để nhìn ngắm một trong những vẻ đẹp của thế giới đến từ quốc gia Ấn Độ. Đồng thời sẽ có những cái đoạn hội thoại nho nhỏ ngắn để xem là mặc dù là bạn này cũng không phải là một người giao tiếp tiếng Anh giỏi đâu nha, nói tiếng Anh rất là bình thường thôi, nhưng mà vẫn dare to do, và mình rất là appreciate những cái dare to do spirit, dare to do moment của những người bạn xung quanh mình như vậy. Và nếu mà các bạn khán giả đang theo dõi chương trình có những cái dare to do moment thì đừng quên và đừng ngại chia sẻ cùng với IELTS FACE-OFF nhé. Còn bây giờ thì hãy thử đi theo bạn Sam đến Ấn Độ trong một cái chuyến đi ngắn qua cái vlog sau đây. Xin chào các bạn đã đến với cuộc hành trình Tabolo in India with Sam. Tôi đang đứng ở hồ Pangong, là một hồ rất rộng lớn với chiều dài 135 km thuộc sở hữu của hai quốc gia Ấn Độ và Trung Quốc. Ở nơi đây đã có cảnh quay tuyệt đẹp của bộ phim Three Idiots, Ba Chàng Ngốc, một bộ phim rất ý nghĩa của điện ảnh Bollywood, giúp cho chúng ta dám ước mơ và theo đuổi những đam mê của mình. Tôi đã có một cuộc hành trình dài để đến được đây. Các bạn hãy đồng hành cùng tôi với rất nhiều trải nghiệm thú vị trên đất nước Ấn Độ thân yêu. Và bây giờ, cuộc hành trình bắt đầu. Điểm xuất phát của tôi là từ Sài Gòn đến Chennai, một thành phố phía nam của Ấn Độ. Ở đây, tôi đã có một người bạn bản địa đang chờ sẵn. Trên máy bay, tôi đã tranh thủ làm quen với một người bạn mới để học chào và cảm ơn bằng tiếng Ấn và một vài câu nói đơn giản khác. Vậy là máy bay đã đặt chân lên đất Ấn mà tôi không biết rằng một điều bất ngờ đang chờ đón.
Hai Việt Nam. Thật may là tôi đã gặp được Kuma. Cậu ấy Kuma. Cậu ấy sẽ chỉ cho tôi một vài thông tin để tìm được đến nhà Pinto là các bạn là sẽ đón tôi ở hôm nay này. Wow, tôi không biết nói gì hơn. Thank you so much. Gia đình cậu bạn mới quen dường như đã phục kích để dành tặng cho tôi một bó hoa rất đẹp. Chúng ta tiếp tục lên đường nhé. Pinto nói với tôi là đi taxi sẽ hết khoảng tầm 450 rupee, còn đi return đi xe máy tuk tuk hết khoảng tầm 250. Tôi đang trả giá mà không biết là sẽ được bao nhiêu đây. Please. The first time in Chennai, I will drop happy you 350 you happy, more than happy, no extra money. Tôi sẽ trả là 350 rupee. Cũng không biết là như nào nhưng mà trừ nắng nóng như này tiết kiệm bớt chút tiền đi thì cũng đỡ hơn. Nhìn chú này cũng ok. Và bây giờ tôi đang trên đường đến nhà người bạn sẽ cho tôi ở nhờ. Tên cậu ấy là Pinto. Vậy là tôi đã bắt được một chiếc tuk tuk với giá 350 rupee. Tôi nghĩ là tôi đã tiết kiệm được 100 rupee. Cũng tốt tại vì là khi đi xa tôi càng cần phải tiết kiệm được nhiều tiền, tôi sẽ đi được lâu hơn. Thật may là bạn gái của Pinto đã tìm được tôi và tôi bây giờ sẽ trở về nhà Pinto. How can I Vậy là tôi đã đến được nhà Pinto và Tina và bạn gái của Pinto chuẩn bị đi làm. Pinto thì và Tina cũng đến tối mới về. Có lẽ tôi sẽ đi nghỉ ngơi một chút để tối nay sẽ có một trận đi chơi là đã. Tôi đói quá vì thế tôi phải mò ra ngoài để ăn. Vậy là tôi đã đến được nhà của Pinto ngay đúng lúc. Bụng tôi thì đang réo, còn hai chân thì đang giục giã tôi phải ra đường thật nhanh để kiếm đồ ăn. Từ đâu trên trời rớt xuống một anh chàng thật tốt bụng. Tôi chỉ định hỏi đường thôi và anh ấy chạy ngay về nhà, mượn xe nhà hàng xóm để chở tôi đi. Những người ở đây trước đây thật là tốt. Tôi nhờ hỏi đường thôi mà anh sẽ đưa tôi hẳn một nhà hàng sang trọng. Tiêu chí của tôi phải là ngon, không cần bổ lắm nhưng mà phải rẻ. Chính vì thế, những khu chợ địa phương là điểm đến yêu thích của tôi. Ngon quá. Món mì ăn liền ở mỗi nơi cũng thể hiện những cái phong cách ẩm thực khác nhau cho dễ thử. Dù ở bất cứ nơi đâu, khi đi chợ chúng ta nên trả giá. Lúc ấy chỗ chuối này anh ta nói là 40 rupee nhưng thực ra với tôi đã trả giá được 30 rupee. Better. Chào, tôi đã về đến nhà. Tôi vừa mài vài món đồ ăn. Một chuyến đi của hành trình. Khi ăn uống no say, tôi đã có sức để dọn dẹp nhà cửa trước khi Pinto trở về. Hôm nay, tôi là một người công dân tốt trên đất Ấn. Khi đến ở nhờ nhà một người bạn, tôi thường làm những việc có ích nho nhỏ để thay lời cảm ơn và thắt chặt tình đồng chí. Vậy là Pinto đã về nhà và Pinto là một người bạn rất là thân thiện. Tôi rất là quý cậu ấy. Cậu ấy sẽ dắt tôi đi ăn tối bây giờ. This is my gift from my country. How authentic for the food? Yeah, you can try. Bánh pía. Bánh pía? Bánh pía. Yes, it's right. Okay, thank you. Người Ấn luôn ăn bằng tay phải, còn tay trái chỉ dùng để vệ sinh cá nhân. Tôi
để thích nghi và làm quen với cách ăn này trong chớp mắt. Chắc các bạn đang tò mò vì sao tôi lại quen thằng cha Pinto này nhỉ? Tập sau sẽ có câu trả lời. Đó, đi du lịch cũng rất thú vị đúng không? Khi mà mình khám phá thế giới theo một cái cảm nhận rất là riêng. Anh bạn Liên Sơn rất là thú vị. Sẽ có dịp sẽ mời đến để giao lưu cùng với mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đi du lịch với Khánh Vi và Dustin cùng với Followers. Lần này thì mình đi Đà Lạt, nhưng mà trước đó thì chúng ta sẽ cùng nghỉ giải lao trong giây lát nha. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shoes on, I get up in the morning, cup of milk, this rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of wrong. Ding dong, call me on my phone, iced tea in a game of ping pong. This is getting heavy, can you feel the bass boom? I'm ready. Like the sweetest honey, yeah, this beat ching like money. Disco overload, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow. Hey, let's go. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk the talk, just move like we off the wall. Day and night, the skies are light, so we dance to the break of dawn. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. It is getting heavy, can you hear the bass boom? I'm ready. Like it's sweet as honey, yeah, this beat ching like money. Disco overload, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, na-na-na-na-na-na-na-na. Life is dynamite. Na-na-na-na-na-na-na-na. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. whoa. Dynamite, dynamite, dynamite. Light it up for dynamite. Dynamite, dynamite, light it up for dynamite. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire and set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. This is in the stars tonight. So watch me bring the fire and set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Life is dynamite. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. I'ma light it up like dynamite. I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Ơi, Vi, dậy, wake up, Vi. Good morning, Justin. I'm surprised to see you up. You got your face done and everything. You have your makeup. Yes, my clothes done, and I'm ready for the morning. You're ready. I'm pleasantly surprised right now because you're not a morning person or an early riser, but you're 100% ready. Your clothes, your makeup, everything is ready to start the day. Yes, today I'm an early riser,
and I have already planned for the day. Look at you. I'm very surprised. This doesn't usually happen. So, okay, so what are we gonna do? Because you planned it. Actually, my plan is that we're gonna have a coffee and breakfast this morning. Okay. After that, in the afternoon, we will go camping. Camping. Sounds cool. You want to go camping? Yes. That will be an interesting experience. So we'll go right now. Let's do it. Big hug. Yay, Justin, do you know what is this? Take a wild guess. So V just mentioned take a wild guess. That means to guess. You talked about coffee and food earlier, so something that has to do with coffee and food, I'm sure. You're right. The most popular bakeries in Đà Lạt called Cối Xay Gió. Okay. A lot of people come here just to take picture with this bakery. Though actually they want to take picture with this wall. You know, it's yellow, and I remember the phrase like this wall stand out like a sore thumb. Yeah, so V just mentioned the phrase, it stands out like a sore thumb. If something stands out like a sore thumb, it's very, very noticeable. Yes. Yeah, but I think let's go in. Let's see if the food is as good as this yellow wall. We're starving. Oh, my heaven. Your heaven? Yes. Or you're in heaven? I'm in heaven. Do you know what? This bakery is the talk of the town. It's the talk of the town. So V just mentioned it's the talk of the town. That means everyone is talking about it in town. So is this self-serve? Yeah, self-served. So for you guys, you can see that this place, again, is the talk of the town. In the wall here, it stands out like a sore thumb. The thing is, for you, you guys always have the opportunity to rewatch, follow us on YouTube or Facebook. So you guys make sure you're checking us out. If somebody or something is the talk of the town, that means it's popular. People are talking about it. You can even say talk of the country or talk of the city. So for example, you know, VTV7 has the show Follow Us. What I'm doing right now is the talk of the country, or it's the talk of the town, if it's very popular in a small area or a big area. Study IELTS. Vừa rồi thì chúng ta cũng đã học được những từ vựng hay ho cùng với Dustin và Khánh Vi trong chuyến đi ngắn ngủi của Follow Us ở tại Đà Lạt. Chúng ta sẽ xem tập full vào buổi tối ngày mai. Còn bây giờ thì chắc là chỉ còn 15 phút nữa thôi. Chúng ta cũng cố gắng đi ngủ sớm nha mọi người, để ngày mai thật là tươi tắn rạng rỡ. Ngày mai anh cũng phải dậy sớm lắm. Ngày mai sẽ bắt đầu ngày mới cũng từ lúc 4 giờ. Các bạn MC khác đều chưa quay trở lại Hà Nội, cho nên sáng ngày mai anh sẽ phải tiếp tục dậy sớm để đi dẫn bản tin buổi sáng, và sau đó thì cũng sẽ là một buổi sáng mình đang chờ đợi. Lý do là tại vì sẽ đến trường Nguyễn Bỉnh Khiêm ở tại Hà Nội để chia sẻ với các bạn trong vòng 2 tiếng rưỡi đồng hồ về cái động lực cũng như là về những chuyến đi của mình. Hy vọng rằng sẽ truyền cảm hứng dành cho những bạn học sinh của trường Nguyễn Bỉnh Khiêm vào đầu năm học mới. Nếu mà các bạn Nguyễn Bỉnh Khiêm có đang theo dõi thì ngày mai mình sẽ gặp lại các bạn ở đó, 120 bạn ở trường Nguyễn Bỉnh Khiêm. Bây giờ chắc là đã đến lúc nói lời chào tạm biệt với mọi người rồi. Hy vọng là tối nay mọi người cũng vui, bởi vì chúng ta cũng đã có một buổi tối học cùng với nhau trong một cái khí thế của những ngày đầu năm học. Nhiều bạn thì cũng cảm nhận là năm học sẽ có nhiều deadline hơn, nhiều khi mình uể oải hơn. Không sao, đó sẽ là động lực để cho các bạn có thể rèn luyện được thêm nhiều những cái khả năng để chống chọi mà vượt qua những cái mùa deadline nó còn nặng hơn vào từ giờ cho đến cuối năm. Sao đến cả nhà đã rất là học chăm chỉ ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta lại nghe lại Thảo Tâm chúc lần cuối trước khi đi ngủ nha. Hi, this is Tâm, Thảo Tâm, along with the crew of IFO, and we'd like to all welcome you to a new academic year. So, I'm guessing your academic year so far has been wild, and I wonder if you had enough time to rest, enough time to recharge after all that's happened this year. But either way, a new year is coming, unfortunately or fortunately,
and we hope you guys will have the best academic year possible this time round. Hope you have smooth sailing in your studies. Hope you have enough time to recharge your batteries every day, and hope you have a lot of fun in school. Welcome to the new year. Đó là lời chúc của Thảo Tâm. Còn anh sẽ hát cho mọi người nghe một bài trước khi đi ngủ, đó là bài Đi Học. Đi Học là một bài hát của nhạc sĩ Minh Chính, phỏng thơ Minh Chính, và cũng là một bài mà rất là thích từ ngày xưa. Hát cho các bạn nghe một đoạn ngắn ngắn trước khi tụi mình đi ngủ nha. Đó, nghe cái này là dễ ngủ lắm nè, đặc biệt là bạn nào đã cầm điện thoại sẵn, ngồi lên bàn, nằm lên giường rồi. Hồi ngày xưa tại vì mình hay nằm lên bàn để đi ngủ á, lúc mà buổi trưa học ở trường á, cho nên là nhiều khi bị quên. Đó, bạn nào mà đã nằm lên giường rồi thì nghe cái đoạn này sẽ rất là dễ buồn ngủ nè. Bài này của nhạc sĩ Bùi Đình Thảo, phỏng thơ Minh Chính, mình đã nhớ rồi. Hôm qua em tới trường, mẹ dắt tay từng bước. Hôm nay mẹ lên nương, một mình em tới lớp. Hướng rừng thơm đôi vắng, nước suối trong thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Hôm qua em tới trường, mẹ dắt tay từng bước. Hôm nay mẹ lên nương, một mình em tới lớp. Hướng rừng thơm đôi vắng, nước suối trong thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Trường của em bé bé nằm lặng giữa rừng xanh. Cô giáo em trẻ trẻ dạy em hát rất hay. Hương rừng trên hướng cốm, cá dưới khe thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Ngày mai đi học mong là các bạn sẽ phải thật là ngoan nha, bởi vì là ngày đầu tiên đi học sẽ quyết định nhiều thứ lắm. Ngày mai mình cũng sẽ bước chân vào một ngày mới, một lớp học mới. Đối với cuộc sống của mình bây giờ, khi mà tất cả mọi thứ không còn phân ra làm giảng đường, không còn phân ra học kỳ nữa, thì mỗi ngày trong năm, mỗi một ngày thức dậy, mở mắt ra là một ngày chắc chắn sẽ học được rất là nhiều thứ. Và cũng rất là cảm ơn các bạn khán giả cũng đã đồng hành cùng với tụi mình với khung giờ của Now It's Time to Study IELTS. Chắc chắn là cái đoạn đường sắp tới của các bạn cùng với năm học mới sẽ cực kỳ là gian khổ. Gian khổ là bởi vì deadline bị dí rất là nhiều. Gian khổ là vì mình phải sắp xếp thời gian rất là khó. Mong là các bạn nếu mà có được chút thời gian thì hãy đừng quên là IELTS FACE-OFF sẽ luôn đồng hành cùng với các bạn. Đặc biệt là các bạn cấp 2, cấp 3 và những bạn young professionals đang chuẩn bị sẵn sàng cho hành trang rộng mở cuộc đời trước mắt. Hãy đi học với một tâm thế thật sự thoải mái nhất, đầy cảm hứng nhất các bạn nha. Còn bây giờ thì mình sẽ gửi lời chào tạm biệt đến các bạn và chúc các bạn ngủ ngon và có những giấc mơ đẹp để ngày mai lại làm một hành trình đến trường với ấm áp, đầy áp những niềm vui và hứng khởi mới. See you tomorrow.